안녕하십니까? Xin chào các anh chị em ạ. 네, 찬양 감사합니다. Rất cảm ơn Đoàn Thành ca ạ. 함께 기도하고 시작하도록 하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện để bắt đầu bài giảng ạ. 사랑과 은혜가 풍성하신 자비로우신 우리 아버지 하나님, Cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha từ bi và đầy dẫy tình yêu thương của chúng con. 오늘 이렇게 주일을 맞이해서 또 우리 형제자매들과 함께할 수 있도록 인도하심을 감사드립니다. Cảm tạ ơn Ngài vì Ngài đã dẫn dắt để hôm nay các anh chị em của chúng con có thể nhóm họp lại với nhau ở đây trước mặt Chúa. 세상의 어려움 가운데 또 우리 형제자매님들 주님의 말씀을 붙잡고 살아가고 있습니다. Mặc dù ở trong thời gian đầy dẫy khó khăn nhưng các anh chị em của chúng con đang bám lấy lời của Chúa và có thể sống mỗi ngày. 주님 오시는 그날까지 주님을 바라보고 또 살아갈 수 있도록 인도하여 주시기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng Ngài hãy dẫn dắt chúng con để cho đến ngày mà Chúa đến thì chúng con có thể sống và có thể là sống trong lời của Chúa. 무엇보다 세상에 욕심을 두지 않고 오직 하나님께만 욕심을 두고 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Nguyện xin Ngài hãy dẫn dắt để chúng con không đặt để niềm hy vọng của chúng con ở trên đất này mà có thể đặt để niềm hy vọng ở nơi Chúa. 주님의 말씀이 많이 또 정말 때가 이루었음을 우리가 너무나 잘 알고 있습니다. Và chúng con biết rõ rằng lời của Chúa được ứng nghiệm ở trong từng thời điểm của nó. 항상 깨어서 주님의 말씀 가운데 살아갈 수 있도록 인도하여 주시고 Nguyện xin Ngài dẫn dắt để chúng con có thể tỉnh thức và sống ở trong thời điểm này. 또 주님의 뜻이 어디 있는지 항상 분별하며 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Để chúng con có thể biết rằng đâu là ý muốn tốt đẹp của Ngài. 오늘 이 시간 또 말씀을 듣는 가운데 우리 마음을 열어주시고 또 Nguyện xin Ngài hãy mở rộng tấm lòng của chúng con để chúng con có thể đón nhận được lời của Chúa. 또 주 성령님께서 친히 역사하심을 믿고 나아가는 형제자매들이 되기를 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng các anh chị em ở đây chúng con được đầy dẫy Đức Thánh Linh phù hộ trong thời gian này. 언제나 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드립니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng luôn luôn yêu thương chúng con và chúng con thành kính cầu nguyện trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 네, 함께 빌립보서 4장을 보도록 하겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Philip đoạn 4 ạ. 빌립보서 4장 10절로 13절입니다. Sách Philip đoạn 4 từ câu 10 đến câu 13 ạ. 빌립보서 4장은 줄을 미리 잡아주시면 감사하겠습니다. Nếu như các anh chị em mà đánh dấu sách Kinh Thánh thì thầy sẽ rất cảm ơn ạ. 빌립보서 4장 10절로 13절. Sách Philip đoạn 4 câu 10 đến câu 13 ạ. 제가 11절까지 읽고 12절, 13절은 함께 읽도록 하겠습니다. Tôi sẽ đọc từ câu 10 đến câu 11, còn lại thì câu 12 và câu 13 chúng ta sẽ cùng nhau đọc ạ. 10절을 제가 읽겠습니다. Tôi xin phép đọc câu 10 ạ. 내가 주 안에서 크게 기뻐함은 너희가 나를 생각하던 것이 이제 다시 싹이 남이니 너희가 또한 이를 위하여 생각은 하였으나 기회가 없었느니라. 내가 궁핍함으로 말하는 것이 아니라 어떠한 형편에든지 내가 자족하기를 배웠노니 12절, 13절은 같이 읽겠습니다. Câu 12, câu 13 chúng ta cùng nhau đọc ạ. Tôi biết thế nào là thiếu thốn, thế nào là dư dật. Trong mọi nơi, mọi tình huống tôi đã bí quyết để sống. Dù no hay đói, dù dư hay thiếu, tôi làm được mọi sự nhờ đấng ban năng cho tôi. 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라. 네, 안녕하십니까? Xin chào mọi người ạ. 오늘 처음 뵙는 분들 위해서 다시 인사드리겠습니다. 저는 89년 8월 5일에 구원받은 이창입니다. Bởi vì hôm nay thì có những anh chị em mà lần đầu tôi mới gặp nên là tôi xin phép giới thiệu lại ạ. Tôi là người anh em Y Chang nhận sự cứu rỗi vào năm 1988. 89년? Nhận sự cứu rỗi năm 89 ạ. 네. 지난 한 주간 우리 하노이 교회에서 함께 말씀으로 함께 하고 있습니다. Trong suốt một tuần vừa rồi thì là tôi đã đồng hành cùng Hội Thánh Hà Nội của chúng ta bằng lời của Chúa. 생활 말씀을 부탁을 하셔서 제가 고민 가운데 기도하다가 이 빌립보서 전체를 하는 것이 좋겠다 생각해서 이 빌립보서를 가지고 왔습니다. Trong thời gian mà đến giao truyền khi mà đoàn truyền giáo đến Hội Thánh Hà Nội thì tôi đã nhận được sự nhờ vả rằng là hãy tổ chức hội thảo đời sống đức tin và tôi đã suy nghĩ cùng với cầu nguyện trong một thời gian và tôi đã quyết định là lựa chọn giao giảng về sách Philip đoạn 4 trong sách toàn thể sách Philip này ạ. 오늘은 이제 빌립보서 마지막 시간으로요. 마지막 이 4장을 가지고 함께 생각해 보려고 합니다. Và hôm nay thì chúng ta cùng suy nghĩ đoạn cuối cùng của sách Philip là sách Philip đoạn 4 ạ. 자, 이 사도 바울은요. 이 빌립보서를 통해서 우리에게 보여주셨는데 많은 핍박과 고난 그리고 궁핍 가운데 주님의 일을 행하고 있음을 보여주고 있습니다. Và trong sách Philip đoạn 4 này thì sứ đồ Phaolô cho chúng ta được thấy rằng mặc dù là trong nhiều hoàn cảnh thiếu thốn và
rất là nhiều nguy khó nhưng mà ông vẫn cảm thấy vui lòng ạ. 하지만 중요한 것이 하나 있죠. Nhưng mà ở đây có một điều như này đúng không ạ? 자, 빌립보서에서 말씀하시는 것은 아무리 어렵더라도 그 환경에서 기쁨이 오는 것이 아니라 바로 하나님과의 관계에서 온다는 것을 말씀하고 계십니다. Và trong sách Philip này thì cũng đã nói rất là rõ rằng niềm vui của chúng ta không phải đến từ trong hoàn cảnh mà niềm vui của chúng ta đến từ trong mối quan hệ ạ. 자, 제가 하나 문제를 내겠습니다. Và bây giờ thì tôi xin phép đặt một câu hỏi như thế này ạ. 자, 베트남에서 캐나다까지 제일 빨리 가는 법. Cái phương pháp mà từ Việt Nam chúng ta có thể đi nhanh nhất đến Canada là gì ạ? 1번 기차로 간다. Đáp án đầu tiên là đi bằng tàu hỏa. 2번 배로 간다. Phương án thứ hai là đi bằng tàu ạ. 3번 비행기로 간다. Thứ ba là đi bằng máy bay ạ. 몇 번일까요? Số mấy ạ? 한 번이요? Số 1 ạ. 4번. Số 4. 사랑하는 사람과 함께 간다. Số 4 đấy là đi cùng người mà chúng ta yêu thương ạ. 자, 다시 여쭤보겠습니다. 몇 번일까요? Tôi xin phép hỏi lại ạ, là số mấy ạ? Sao ạ? 네. 아무리 배를 타고 간들 사랑하는 사람과 함께 한다면 그 시간이 너무나 짧겠죠. Nếu như mà cho dù là đi bằng tàu ạ, nhưng mà nếu mà được đi cùng với người mà chúng ta yêu thương ạ, thì cho dù là đi có mất nhiều thời gian đi thế nào chăng nữa thì cái thời gian đó cũng là thời gian ngắn ngủi ạ. 그것이 바로 하나님께서 우리에게 기쁨을 주시는 방법이라는 거예요. Đó chính là cái phương pháp mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta niềm vui đấy ạ. 자, 우리가 그 사랑하는 사람과 함께 할 때는요, 그 시간이 너무나 짧습니다. Khi mà chúng ta được đồng hành cùng với người mà chúng ta yêu thương ạ, thì thời gian đó sẽ trở nên ngắn ạ. 아마 여기 계신 분들 중에 결혼하신 분들 그 연애를 했었던 때가 기억이 나실 것 같아요. Có vẻ như là những quý vị đã kết hôn ở đây thì là trước khi mà chúng ta kết hôn thì cũng đã có thời gian mà mình đã hẹn hò đúng không ạ? 사랑하는 사람과 함께 할 때는 얼마나 그렇게 시간이 빨리 가는지 모릅니다. Cái thời gian mà khi mà chúng ta trải qua cùng người mà mình yêu thương á, thì thời gian đó nó trôi qua nhanh biết bao nhiêu ạ. 혹시 그분과 결혼했는데 지금은 시간이 빨리 갑니까? 천천히 갑니까? Nhưng mà sau khi kết hôn xong thì không biết rằng thời gian đó nó trôi qua nhanh hay là nó đang trôi qua rất là chậm ạ. 그건 제가 각자 판단에 맡기겠습니다. 네. 각자 판단에 vâng. 맡기겠습니다. Tôi xin để câu trả lời này cho từng các vị ở đây ạ. 자, 우리가 이것이 중요한 게요. 하나님과의 사랑이 얼마나 내가 계속 유지가 되고 있느냐가 중요한 거거든요. Và cái điều quan trọng ở đây là chúng ta đang duy trì cái tình yêu thương của mình hướng đến Chúa như thế nào ạ? 자, 사도 바울은요, 이 빌립보서를 통해서 로마 감옥에 있지만 기뻐할 수 있고 교제할 수 있는 것이 바로 하나님과의 관계에 있다고 말하고 있어요. Mặc dù ở cái thời điểm này thì sứ đồ Phaolô đang bị giam ở trong nhà tù của Roma, thế nhưng ở đây thì ông đã chia sẻ rằng cái niềm vui và ông có thể thông công được ạ. 자, 우리가 지난번부터 계속 말씀을 들었지만 처음 오신 분들을 위해서 좀 정리를 하겠습니다. Bởi vì là ở đây thì cũng có các quý vị mà lần đầu tiên tôi được nhìn ạ, nên là tôi sẽ xin phép là sắp xếp lại ạ. 빌립보서 1장은 예수 그리스도의 심장을 가진 사람에 대한 것을 말씀하고 계십니다. Ở trong sách Philip đoạn 1 thì nói về mối quan hệ. Em xin phép dừng lại. Trong sách Philip đoạn 1 thì là nói về những con người mang theo trái tim của Đấng Christ ạ. 2장에서는 예수 그리스도의 마음을 품으라고 하셨죠. Và trong sách Philip đoạn 2 thì có nói rằng là hãy mang theo tấm lòng, ấp ủ theo tấm lòng của Đấng Christ ạ. 그리고 3장은 예수님으로 가득 찬 사도 바울, 그 사도 바울을 본받으라고 말씀하고 있습니다. Và trong sách Philip đoạn 3 thì nói rằng hãy noi gương theo sứ đồ Phaolô là người mang đầy dẫy Đấng Christ ạ. 오늘 4장은요, 방금 우리가 함께 읽었던 12절에 일체의 비결에 대해서 함께 생각해 보려고 합니다. Và ở trong sách Philip đoạn 4 mà chúng ta vừa đọc vừa rồi thì là mang theo cái bí quyết của sứ đồ Phaolô ạ. 자, 우리가 어떻게 하면은 하나님 앞에서 일체의 비결을 배울 수 있을까? Vậy làm thế nào để chúng ta có thể học được cái bí quyết của sứ đồ Phaolô ạ? 오늘 본문 말씀을 통해서 함께 생각해 보도록 하겠습니다. Vậy thì chúng ta cùng quay trở về đoạn văn mẫu hôm nay để cùng suy nghĩ lại ạ. 다시 10절을 보겠습니다. Chúng ta cùng nhìn vào câu 10 ạ. 제가 읽겠습니다. Tôi xin phép đọc ạ. 내가 주 안에서 크게 기뻐함은 너희가 나를 생각하던 것이 이제 다시 싹이 나미니 너희가 또한 이를 위하여 생각은 하였으나 기회가 없었느니라. 자, 지금 사도 바울에게 필요한 것은요, 빌립보 성도의 사용을 너무나 기뻐한다는 것이 있어요. Ở đây ạ thì là sứ đồ Phaolô đang hiện rất là vui mừng trong Chúa, bởi vì ở đấy các tín hữu ở hội thánh Philip ạ thì đã rất là quan tâm đến sứ đồ Phaolô ạ. 지금 바울은 가택연금으로 어떠한 것도 하지 못하는 상황입니다. Mặc dù sứ đồ Phaolô đang ở trong cái tình thế là không thể làm được bất kỳ cái việc gì ạ. 근데 지금 빌립보 성도들이 도와주고 있거든요. Nhưng mà các tín hữu của Philip thì lại giúp đỡ sứ đồ Phaolô ạ. 그런데 이 사도 바울의 기뻐하는 것은요, 자신을 도와줘서 기뻐하는 것이 아니라 그 일에
빌립보 성도들이 사용됐음을 기뻐하는 거예요. Nhưng mà ở đây sứ đồ Phaolô không phải vui mừng vì các tín hữu đã giúp đỡ bản thân mình, mà là ở đây thông qua cái việc đó thì là các tín hữu ở Philip đã đang được sử dụng ạ. 자, 하지만 이 빌립보 교회에도요 문제가 있었습니다. Nhưng mà ở trong hội thánh Philip thì là có một vấn đề như này ạ. 자, 여기 줄을 잡으셨죠? 4장 1절로 가보겠습니다. Chúng ta cùng nhìn vào đoạn 4 câu 1 ạ. 4장 1절. Đoạn 4 câu 1 ạ. 제가 1절부터 3절까지 읽겠습니다. Từ câu 1 đến câu 3 tôi xin phép đọc ạ. 그러므로 나의 사랑하고 나의 사모하는 형제들, 나의 기쁨이여 면류관인 사랑하는 자들아, 이와 같이 주 안에 서라. 내가 유오디아라를 권하고 순두개를 권하노니 주 안에서 같은 마음을 품으라. 또 참으로 나와 멍에를 같이 한 자 내게 구하노니 복음에 나와 함께 힘쓰던 저 부녀들을 돕고 또한 글레멘드와 그 외 나의 동역자들을 도우라. 그 이름들이 생명책에 있느니라. 자, 여기 보시면요. 1절에 그 나의 사랑하고 사모하는 형제들, 나의 기쁨이여 면류관인 사랑하는 자들아 라고 되어 있습니다. Ở đây trong câu 1 ạ thì là anh em yêu dấu của tôi là những người thân mến và thương nhớ, là niềm vui và mão triều thiên của tôi ạ. 자, 그런데요. 2절에 보시면은 두 자매가 나와요. Nhưng mà ở trong câu 2 thì là có xuất hiện hai người chị em ạ. 한 자매는 유오디아고 한 자매는 순두개입니다. Một người chị em là Evody và một người chị em là Syntyche ạ. 제가 한동안 이 순두개를 순두부로 잘못 봤었거든요. 이거는 한국 분만 할 수 있어요. Syntyche. 자, 그런데 이 유오디아와 순두개가 지금 교회 안에서 부딪히는 거예요. Nhưng mà hiện tại thì là hai người chị em Evody và Syntyche thì đang có vấn đề tranh cãi nhau ạ. 자, 왜 부딪히냐? Tại sao lại tranh cãi nhau ạ? 교회 안에서 일을 하는데 서로 맞지 않는 겁니다. Bởi vì sao? Là bởi vì trong cái quá trình mà phục vụ ở trong hội thánh thì có những điểm mà nó không hợp với nhau ạ. 자, 예를 들면 이런 거죠. 저 주방에서 지금 뒤에서 주방에서 열심히 봉사하고 계실 텐데 국을 끓이는데 한 곳은 소금으로 간을 맞춰야 된다. 한 곳은 간장으로 간을 맞춰야 된다라고 얘기를 하는 거예요. Ví dụ như là có ở trong bếp khi mà đang phục vụ ạ thì một người chị em này bảo rằng là không, chúng ta phải nêm cái này thêm nước tương ạ. Còn một người chị em bảo là không, phải thêm muối vào nó mới ngon ạ. 자, 소금으로 간을 맞추는 게 맞을까요? 간장으로 간을 맞추는 게 맞을까요? Vậy thì nêm bằng nước tương thì ngon hơn hay là nêm bằng muối thì sẽ ngon hơn ạ? 어쨌거나 맛만 있으면 됩니다. Chỉ cần nêm làm sao cho có gia vị là được, đúng không ạ? 그런데 그거 갖고 싸우는 거예요. Nhưng mà chỉ vì cái lý do đó mà hai người chị em lại tranh cãi nhau ạ. 자, 우리가 교회 안에서 어떤 일을 하다 보면 내 생각과 다를 수 있다고 했습니다. Ở trong hội thánh khi mà chúng ta làm bất cứ việc gì thì là cũng có những lúc mà có những cái ý kiến mà nó không khớp với cái ý kiến của chúng ta ạ. 자, 어제 청년들은 저하고 잠깐 교제를 통해서 다른 것이 틀린 것이 아니라는 것을 배웠습니다. Hôm qua thì ở trong buổi nhóm thanh niên thì là thầy cũng đã chia sẻ rất là ngắn gọn. Đó là những cái khác biệt nhưng mà không phải là những cái sai ạ. 자, 내 생각과 다른 것이 절대 틀린 것은 아니에요. Những cái mà nó khác với cái suy nghĩ của mình, tuyệt đối những cái đó không phải là những thứ sai ạ. 자, 왜 다를까요? Nhưng mà tại sao lại sai ạ? 정말 Tại sao lại khác nhau ạ? 정말 중요한 것이 있는데 Bởi vì đây là một cái vấn đề rất là quan trọng ạ. 이 다른 것이 있다는 것은 교회가 지금 열정이 있다는 뜻도 됩니다. Bởi vì ở đây cái vấn đề mà ở đây có những cái nhiều cái sai nhau ạ, bởi vì là hội thánh của chúng ta đang được mở rộng nhiều ạ. 즉 아무 열정이 없다면 그 교회는요 싸울 일도 없어요. Em xin phép mình lại, nghĩa là bởi vì ở trong hội thánh có rất là nhiều nhiệt huyết, thế nên mình mới sản sinh những cái khác nhau ạ. Còn nếu như mà không có nhiệt huyết thì sẽ không có vấn đề gì để tranh cãi cả. 만약에 유오디아와 순두개가 간장으로도 해도 좋고 소금으로 해도 좋고 네 마음대로 하세요 라고 하면은 뭐 돌아가긴 하겠죠. Nếu như mà người chị em Evody và người chị em Syntyche kiểu như có tấm lòng hời hợt, ôi nêm bằng nước tương cũng không sao, nêm bằng muối không sao, chị thích nêm là chị nêm. 그런데요 진정한 마음에서 우러나오는 맛은 나오지 않을 겁니다. Nhưng mà nếu như mà không mang theo một cái tư thế đấy là làm sao để cho món ăn nó có thể ngon nhất ạ, thì sẽ không để ý đến như vậy đâu ạ. 자, 여기서 우리가 중요한 거 하나를 좀 말씀드리려고 합니다. Và thì tôi xin phép chia sẻ một cái nội dung quan trọng như này ạ. 자, 교회에서 어떠한 일을 결정할 때는 서로 다르기 때문에 부딪힐 수 있겠죠? Ở trong hội thánh của chúng ta khi mà chúng ta thông công từng canh chị em với nhau một thì là cũng có những cái điểm khác nhau nên là chúng ta cũng thỉnh thoảng gây ra tranh cãi, đúng không ạ? 제가 우리 베트남 형제자매들하고 교제하면서 깜짝깜짝 놀랍니다. Trong cái thời gian mà thầy đã thông công với các anh chị em người Việt Nam thì có những cái điểm ngạc nhiên như này ạ. 저는 처음에 싸우는 줄 알았어요. Ban đầu ạ, khi mà các anh chị em nói chuyện nhau, thầy tưởng là mọi người đang cãi nhau cơ ạ. 나냐.
내가 정신이 없었어요. Lúc đó thì thầy thực sự không có tinh thần gì ạ. 자, 그런데 그것이 대화하는 방법이라고 들었습니다. Nhưng mà thì thầy đã là nghe giải thích lại rằng là đấy là cái phương pháp mà các anh chị em đang nói chuyện với nhau ạ. 자, 교회 안에서도 그럴 수 있다는 겁니다. Nghĩa là ở trong hội thánh thì cũng có thể như vậy ạ. 어떤 안을 결정할 때까지는 우리가 그걸 가지고 서로 변론하고 그리고 함께 부딪힐 수 있다는 겁니다. Nghĩa là trong cái quá trình mà mình cùng nhau tìm ra phương án hoặc là cùng nhau để giải quyết vấn đề thì mình có thể là nói chuyện và có thể tranh cãi nhau ạ. 자, 그 가운데 이제 하나님 앞에 기도를 하고 이제 결정이 났습니다. Và trong cái quá trình mà tranh cãi như thế thì chúng ta cầu nguyện và lúc này thì đã có đáp án ạ. 자, 그럼 어떻게 해야 될까요? Đã có đáp án và quyết định vậy thì phải như nào ạ? 그때는 내 생각과 달라도 그 결정에 따라서 믿고 밀어주는 것이 교회에서 해야 될 일이에요. Đó là mặc dù là cái quyết định đó nó khác trong cái suy nghĩ của chúng ta, nhưng mà bởi vì cái đó là cái quyết định của hội thánh nên là chúng ta cứ tin và đi theo như thế là được ạ. 왜냐하면은 하나님께서 그 성령께서 우리를 인도하신다는 것을 믿어야지 그 일을 할 수 있기 때문에 그렇습니다. Bởi vì sao? Bởi vì chúng ta phải tin được rằng là cái việc đó là do Đức Thánh Linh dẫn dắt để chúng ta có thể làm được việc đó. 다시 4장 2절입니다. 4장 1절입니다. Đoạn 4 câu 1 chúng ta cùng nhìn lại ạ. 그러므로 나의 사랑하고 사모하는 형제들, 나의 기쁨이여 면류가 아닌 사랑하는 자들아, 이와 같이 어디에 서라고 하셨습니까? Ở đây có nói rằng là hãy cứ đứng vững ở đầu ạ. 자, 주님 안에서죠. Ở trong chùa đúng không ạ? 그렇기 때문에 우리는 주 안에서 쓴다는 것은 결국 어떠한 일이 결정됐을 때는 주님께서 나와 함께 하심을 믿으며 그 일을 이제 순종하고 나가는 것이 중요하다는 거예요. Nghĩa là cái việc mà cứ đứng vững ở trong Chúa là việc mà tin rằng là Chúa sẽ ở cùng ở trong hội thánh, đồng hành cùng với mình ạ. 자, 그런데 거기 또 하나 중요한 교훈이 하나 있습니다. Và trong này thì có một cái bài học quan trọng nữa. 자, 우리는 천국 가면은 하나님께서 면류관을 주신다셨어요. Chúa có bảo rằng là khi mà chúng ta lên thiên đàng thì Chúa sẽ ban cho chúng ta mão triều thiên đúng không ạ? 제가 오늘은 시간이 없어 찾지 않겠지만 요한계시록에 보면은요, 그 각 지파의 제사장들에게 하나님께서 면류관을 주시거든요. Mặc dù là bây giờ thì không có nhiều thời gian nên là thầy xin phép chia sẻ ngắn gọn là trong sách Giăng ạ, thì là Chúa có Khải Huyền ạ, trong sách Khải Huyền thì Chúa bảo rằng là lúc này thì là các thiên sứ sẽ trao cho mão. 자, 그러면 우리에게도 면류관이 있을까요, 없을까요? Vậy thì là đối với chúng ta sẽ sau này sẽ có. 우리 là chung người. 각자에게. Vậy thì mỗi chúng ta, mỗi bạn từng người một ạ, thì liệu rằng là sẽ có mão triều thiên không ạ? 자, 그런데 문제는요, 면류관이 다 똑같진 않아요. Tuy nhiên một điều khác biệt đây đấy là mão triều thiên của không phải là của bất cứ ai cũng giống nhau đâu ạ. 어떤 분의 면류관은 아주 높을 겁니다. Có là người nào đó thì mão triều thiên rất là cao ạ. 어떤 분의 면류관은 아주 또 낮을 줄 몰라요. Nhưng mà cũng có người nào đó thì mão triều thiên chỉ thấp như này thôi. 자, 어떤 분은요, 보석이 막 엄청 많이 박혀 있을 수도 있습니다. Và có những người nào đó thì có thể là sẽ nhận được rất là nhiều đá quý ạ. 근데 어떤 분은 다 보석이 안 박혀 있을 수도 있어요. Nhưng mà cũng có những người sẽ không nhận được đá quý ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao lại như vậy ạ? 자, 먼저는요, 그 보석이 무엇이냐가 중요한 겁니다. Điều quan trọng ở đây là đá quý đó là gì ạ? 자, 말라기 3장입니다. Sách Malachi đoạn 말라기 3장. Sách Malachi đoạn 3. 자, 우리 청년들 긴장하세요. 말라기 3장. Mọi người hãy căng thẳng đi ạ, sách Malachi đoạn 3. 말라기 3장. Sách Malachi đoạn 3, 17절입니다. câu 17 ạ. 자, 17절은 같이 읽겠습니다. Câu 17 chúng ta sẽ cùng nhau đọc ạ. 만군의 여호와가 Đức Giê-hô-va vạn 이르노라 quân phán, 내가 họ sẽ 나의 thuộc về ta, 성한 làm 날에 cơ 그들로 nghiệp 나의 lương của ta cho 특별한 người ta 소유를 hành động. 삼을 것이요 Ta sẽ thức 또 cho họ như 사람이 một người 자기를 con trai 섬기는 thương xót 아들을 con trai của 아낀 mình. 같이 내가 그들을 아끼리니. 자, 여기 밑줄 한번 쳐보시죠. 소유. Ở đây mọi người sẽ thuộc ạ. 자, 이 소유는요, 히브리 언어로 무슨 뜻이라고 제가 어제 청년회 말씀드렸습니다. 무슨 뜻이라고 했죠? Hôm qua thì trong buổi nhóm thanh niên thầy đã chia sẻ cái từ đây là sẽ thuộc về trong tiếng Hebrew mang ý nghĩa là gì ạ? Phổ só ạ. 어떻게 이렇게 잘하세요? Tại sao mọi người nhớ rõ như vậy ạ? 예, 바로 보석입니다. Ở đây chính là đá quý ạ. 이 소유라는 뜻은요, 히브리 원어의 보석으로 되어 있어요. Vốn dĩ cái 히브리 원어. Hebrew đó. 그 이스라엘 원어, 성경 원어에는. Vốn dĩ ở trong sách kinh thánh của 자, 이 보석이라는 것은 결국은 우리 각각 개개인이 하나님 보실 때 보석으로 보인다는 거죠. nghĩa là khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì là từng người của chúng ta sẽ là từng đặc quý khác ạ. 다시 본문으로 가겠습니다. Chúng ta sẽ cùng trở về đoạn Văn Mẫu ạ. 4장 1절. Sách Philip đoạn 4 ạ. 그러므로 나의 사랑하고 사모하는 형제들, 나의 기쁨이요
면류관인 사랑하는 자들아라고 하셨습니다. Ở đây đã nói rằng là thưa anh em yêu dấu của tôi là những người thân mến và thương nhớ, là niềm vui và mão triều thiên của tôi ạ. 그렇기 때문에 지금 내 옆에 계신 분은 하나님께서 보실 때 보석이고 또 하나님 보실 때 면류관이라는 거예요. Vì vậy nên là khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì các anh chị em ở đây mỗi người đều là mão triều thiên và mỗi người đều là đạp quý ạ. 자, 혹시 천국에서 내 면류관이 너무 크다, 무거워서 못 지고 살겠다 싶으신 분은요, 옆에 계신 형제자매들을 좀 무시해도 돼요. Nếu mà các anh chị em mà sợ rằng là sau này khi mà lên thiên đường thì mình sẽ phải đội cái mão triều thiên rất là to và nặng, cảm thấy như kiểu mình sẽ không kham được ạ. Vậy thì lúc đó thì các anh chị em chỉ cần coi thường anh chị em bên cạnh mình là được ạ. 자, 반대로 내 면류관이 좀 작다 생각되시는 분은요, 내 옆에 있는 형제자매들을 잘 위해 주시면 됩니다. Trái lại ạ, khi mà chúng ta cảm thấy rằng mão triều thiên của chúng ta nhỏ bé và chúng ta muốn cho mão triều thiên của chúng ta to lên ạ, thì chúng ta phải đối đãi thật là tốt với các anh chị em đang ở bên cạnh chúng ta ạ. 각자 한번 옆에 계신 분들을 볼까요? Chúng ta hãy cùng nhau nhìn các anh chị em bên cạnh mình được không ạ? 당신은 나의 면류관입니다. 같이 한번 해보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau nói rằng là người anh chị em là mão triều thiên của tôi ạ. 자, 당신은 나의 원수입니다가 아니죠. Không phải là anh chị em là kẻ thù của tôi đúng không ạ? 나의 면류관이에요. Anh chị em là mão triều thiên của tôi ạ. 자, 그렇기 때문에 우리는 그 면류관을 정말 내가 크게 키우기 위해서는 내 형제자매들을 위하고 사랑하면 된다는 거예요. Nghĩa là nếu như chúng ta muốn để cho cái mão triều thiên của chúng ta ngày càng lớn dần lên ạ, thì chúng ta hãy yêu thương các anh chị em bên cạnh mình ạ. 자, 그런데 이 일이 결국은 우리 안에 적용이 되는 것을 이 빌립보서를 통해서 말씀하시죠. Và để cho chúng ta có thể áp dụng được thì là thông qua sách Philip đoạn 4 này thì là Chúa đã bảo phán chúng ta đúng không ạ? 그리고 그 일을 함께 한다고 말씀하고 Và 있습니다. đây là cái công việc đó thì chúng ta cùng nhau phải làm ạ. 자, 3절을 보겠습니다. Chúng ta cùng nhìn vào câu 3 ạ. 자, 3절 같이 한번 읽겠습니다. Câu 3 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 또 참으로 나의 멍에를 갖지 않냐 내게 구하노니 복음에 나와 함께 힘쓰던 저 부녀들을 돕고 또한 글레멘드와 그 외 나의 동역자들을 도우라. 그 이름들이 생명책에 있느니라. 자, 여기 중요한 게 있어요. Ở đây có một nội dung quan trọng ạ. 구원받은 형제들이 정말 생명책에 기록되어 있는지 우리도 판단할 수 있다라고 지금 되어 있습니다. Ở đây ạ thì có nói rằng là tên của các anh chị em là những người mà đã nhận được sự cứu rỗi đã được ghi vào sách sự sống đời đời ạ. 생명책이 있다. 네, 네. 자, 그러면 어떻게 우리가 할 수 있냐는 거예요. 생명책에 있는 것을 우리가 어떻게 할 수 있느냐? Vậy thì làm thế nào để chúng ta biết rằng là có được ghi chép trong sách sự sống ạ? 그것은요, 바로 동역자의 답이 있어요. Ở đó 동역자. chính là người đồng nào chân thành ạ. Người đồng nào ạ? 동역자 있어요. 네, 네, 있어요. 그럼 이 동역자의 뜻이 뭐냐면요. 3장 1절, 죄송합니다. 4장 3절 그 시작이 있습니다. 참으로 나와 멍에를 같이 하는 자가 동역자입니다. Ở đây trong sách Philip đoạn 4 câu 3 ở phần đầu thì có nói rằng là những người đồng nào chân thành là những người cùng mang theo ách. 자, 우리 한번 생각해 보겠습니다. 사도 바울은 지금 복음을 위해서 자신의 모든 것을 바치고 있습니다. Chúng ta hãy cùng nhau thử suy nghĩ ạ. Sứ đồ Phaolô để có thể truyền giao tin lành thì là đã phải chịu đựng tất cả mọi sự ạ. 그 일을 함께하는 동역자들도 그렇다면은 그 모든 것을 바치겠죠. Và nếu như là những người khác cùng tham dự vào công việc của sứ đồ Phaolô thì cùng sẽ phải chịu những công việc giống như sứ đồ Phaolô phải chịu đúng không ạ? 즉, 이 사람들은요, 말로만 한 것이 아니라 정말 사랑과 행실로서 함께 했다는 것입니다. Ở đây thì không phải là chỉ đồng hành thông qua lời nói đâu, mà là thực sự đồng hành bằng hành động và tấm lòng của mình ạ. 그래서 그 사람들은 정말 구원받고 생명책에 그분들의 이름이 기록됐다는 것을 우리가 알 수 있다는 거죠. Vì vậy thông qua những cái việc mà họ đã cùng đồng hành như thế thì chúng ta có thể biết được rằng là tên của họ cũng đã được ghi chép trong sách sự sống đời đời ạ. 우리가 그 생명책에 있다는 것은 너무나 중요한 거예요. Cái việc mà tên được ghi chép trong sách sự sống đời đời là một nội dung rất là quan trọng ạ. 내 이름도 생명책에 기록되어 있겠죠. Và ở trong sách sự sống đời đời thì cũng sẽ ghi tên của chúng ta đúng không ạ? 문제는 나는 어떻게 기록이 됐기를 원하십니까? Nhưng mà điều quan trọng ở đây là trong sách sự sống đời đời sẽ ghi chép như thế nào về bản thân chúng ta ạ? 자, 세상에서도 구원받은 그리스도인에게 인정받을 수 있다면 하나님께도 인정받겠죠. Cơ đốc nhân khi mà nhận được sự cứu rỗi ở trên và sống ở trên thế gian này thì cũng có thể nhận được sự công nhận của thế gian và cũng có thể nhận được sự công nhận của Đức Chúa Trời đúng không ạ? 우리는 그 함께하는 동역자들에게 인정받는 형제자매들이 됐으면 좋겠습니다. Và thầy tôi mong muốn rằng là các anh chị em ở đây thì có thể được trở thành người bạn đồng nào chân thành được nhận sự công nhận của Chúa. 다시 4장 10절로 가겠습니다. Chúng ta cùng nhìn lại sách 빌립보서 4장 10절. đoạn 4 câu 10 ạ. 그렇기 때문에
이 사도 바울은 10절 초반부에 내가 주 안에서 크게 기뻐한다고 말씀하셨어요. Ở đây ông nói rằng là tôi rất là vui mừng trong Chúa. 왜요? 그 동역자들이 나와 함께 하거든요. Bởi vì sao? Là bởi vì những người đồng lao đó đang đồng hành cùng với tôi ạ. 그리고 이제 또 이렇게 말씀하십니다. Và cũng đã nói như này ạ. 10절 제가 또 다시 읽겠습니다. Câu 10 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 내가 주 안에서 크게 기뻐함은 너희가 나를 생각하던 것이 이제 다시 싹이 남이니. 무슨 말이냐면요. 이 사도 바울은 나를 생각하는 것이 빌립보 성도들을 통해서 싹이 났다고 말을 하고 있어요. 어디요? 너희가 나를 생각하던 것이 그대로 읽으시면 돼요. Thật ra anh em vẫn quan tâm nhưng không có gì bày tỏ ạ. 자, 이게 무슨 말이냐면요. 빌립보 성도들은요. 사도 바울이 지금 가택연금 로마 감옥에 붙잡혀 있죠. Sứ đồ Phaolô đang ở trong cái tình trạng đấy là bị giam ở trong ngục của Roma đúng không ạ? 그런데 그 일을 도와줬습니다. 누구한테? 그 사도 바울이 갇혀 있을 때 헌금으로 도와줬습니다. 죄송합니다. 헌금으로 도와줬습니다. 빌립보 성도들이. Và lúc này thì 잠깐만요. 빌립보 성도들이 사도 바울을 위해서 헌금으로 도와줬다. Và lúc này thì là các tín hữu ở Philip thì đã giúp đỡ sứ đồ Phaolô bằng cách là dâng hiến ạ. 자, 그런데요. 갑자기 그 헌금이 끊긴 거예요. Nhưng mà đột nhiên thì là cái sự dâng hiến đó bị đứt đoạn ạ. 자, 왜 끊겼냐? 그건 조금 이따 제가 말씀을 드리겠습니다. Tại bởi vì sao nó lại bị đứt đoạn như thế ạ? Thì một lát nữa thì thầy sẽ chia sẻ ạ. 자, 그런데 이 끊긴 일을 통해서 이 사도 바울은 빌립보 성도들이 고통을 받고 있었습니다. 죄송합니다. 다시 말씀드릴게요. 이 빌립보 성도들의 그 도움이 끊어짐으로 말미암아 사도 바울은 고통을 받고 있었어요. Và thông qua cái việc là cái sự cứu trợ dâng hiến đến sứ đồ Phaolô bị đứt đoạn như vậy nên là sứ đồ Phaolô đã rất là đau khổ ạ. 자, 고린도후서 11장을 보겠습니다. Chúng ta cùng nhìn sách Cô-rinh-tô ạ. 먼저 말씀을 드리고 시작하는 게 좋을 것 같습니다. Thành suy nghĩ là sẽ phải 고린도후서 11장, sách Cô-rinh-tô 후서 11장, sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 11 ạ. 11장 Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 11 ạ. 8절, 9절. Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 11 câu 8 câu 9 ạ. 8절, 9절. Câu 8 câu 9 ạ. 제가 먼저 8절을 좀 읽도록 하겠습니다. Thầy xin phép đọc câu 8 ạ. 내가 너희를 섬기기 위하여 다른 여러 교회에서 요를 받은 것은 탈취한 것이라. 자, 이 8절의 말씀은 한글 성경은 좀 어렵게 되어 있습니다. Ở trong câu 8 này thì là ở trong sách Kinh Thánh tiếng Hàn thì viết hơi khó hiểu một chút ạ. 자, 근데 여기서 이거는 한국 분들만 들어도 될 것 같아요. 요를 받는다는 것은 무슨 말이냐면요. 바로 그 쉽게 말하면 월급을 받는 거예요. 우리가 금요라고 하죠. 금요할 때 요가 그 여기서 말하는 요입니다. 이해되십니까, 한국 분들? 네. Thầy bảo là cái nội dung này thì chỉ cần các anh chị em người Hàn nghe thôi ạ. 우리 Đây này. 베트남 성경에는 요가 뭐로 돼 있어요? 요거 là 금요? 금요. 그런 뜻 있어요? 금요 tiền trợ cấp à? 똑같아? 있어요. 네. 네, 똑같구나. 네, 그러면 되겠네요. 맞아, giống hết nhau ạ. 그리고 이것을 탈취했다는 것은 뭐냐면요. 너희가 극한 가난 가운데 나에게 이걸 줬기 때문에 내가 어떻게 보면 너에게 그 돈을 빼앗은 것처럼 느껴진다라는 뜻이에요. 탈취했다고 되어 있습니까? 혹시? 맞아요. 8절에 탈취한 것이라고 되어 있는데 탈취해야지. 거기는 어떻게 되어 있어요? 베트남 성경에. Nói to lên chị. 똑같아요? 달라요? 탈취가 쉽게 말하면 Nghĩa là 훔쳐갔다 이런 뜻이에요. rồi, tôi đã vơ vét từ các hội thánh khác ạ. 베트남 성경도 그렇게 돼 있어요? 네. 훔쳐갔다. 훔쳐갔다 가는 거. 그러니까 이 훔쳐갔다는 뜻이 뭐냐? 지금 이 빌립보 성도들은 너무너무나 가난하거든요. 그런데 내가 너희들한테 그 급료를 받아가는 것은 어떻게 보면 너희들한테 쉽게 말하면은 훔쳐간 것 같이 내가 그런 미안한 마음이 있다는 거죠. Bởi vì sao? Bởi vì là các tín hữu ở thánh Philip lúc này đang ở trong hoàn cảnh khó khăn nhưng mà sứ đồ Phaolô lại nhận trợ cấp của mọi người nên là có cảm giác như là mình đang đi ăn trộm tiền của các anh chị em khác ạ. 자, 9절을 계속 보겠습니다. 고린도후서 11장 9절. Chúng ta cùng nhìn vào câu 9 ạ. 또 내가 너에게 있어 용도가 부족하되 아무에게도 누를 끼치지 아니함은 마게도냐에서 온 형제들이 나의 부족한 것을 보충하였음이라. 여기 보시면은요, 왜 이런 일이 있었냐? Nhìn vào câu 9 tại sao lại có việc như này ạ? 거기까지 쭉 읽어주세요. Trong thời gian ở với anh em gặp lúc thiếu thốn, tôi đã không phiền lụy một ai vì các anh em ở Macedonia đã đến cung ứng các nhu cầu của tôi. Bất cứ việc gì tôi cũng đều giữ để khỏi làm gánh nặng cho anh em và sẽ cứ làm như vậy.
원래는 이 당시에 고린도 교회 성도들이 사도 바울을 위해서 도움을 좀 줬었어요. Ở trong cái thời điểm này ạ, thì là các tín hữu ở hội thánh Cô-rinh-tô thì đã giúp đỡ cho sứ đồ Phaolô ạ. 그런데 성경을 아시는 분은 아시겠지만은 고린도 교회 성도들은 사도 바울을 사도로 인정하지 않게 되죠. Nhưng mà đối với các anh chị em mà đã đọc nhiều sách kinh thánh thì có thể biết rằng là hội thánh ở Cô-rinh-tô thì đã không công nhận sứ đồ Phaolô, đúng không ạ? 그러니까 사도도 아닌 바울에게 내가 왜 그 헌금을 하면서 헌금을 끊어버린 겁니다. Vậy thì lúc này họ suy nghĩ rằng là tại sao mình phải dâng hiến giúp đỡ trợ cấp cho Phaolô ạ, nên là họ đã cắt đứt cái khoản trợ cấp này ạ. 지금이야 전화도 있고 뭐 통신 수단이 발달해서 바로 그 즉시 도움을 요청할 수 있지만 그때는 어땠을까요? Mặc dù ở trong thời đại của chúng ta thì là internet 4G các thứ phát triển nên chúng ta có thể nhắn tin và gọi điện thoại cho nhau để có thể hỏi được ạ. Nhưng mà ở trong thời đại đó làm thế nào có thể liên lạc lại với nhau ạ? 사도 바울은 많은 기간 궁핍한 삶을 살았어요. 궁핍이란 건 아주 가난하고 찌든 삶. Sứ đồ Phaolô đã ở trong cái trạng thái là rất là thiếu thốn và nghèo nàn ạ. 자, 다시 사도행전 빌립보서 4장으로 가겠습니다. Chúng ta cùng quay trở về sách Philip đoạn 4 ạ. 빌립보서 4장 Sách Philip đoạn 4 ạ. 11절. Câu 11 ạ. 궁핍이라고 돼 있거든요. 네. 네, 뭐라고 돼 있어요? 약간 부족하고 너무 부족하고 부족한다고. 그렇죠. 가난하다고. 오케이, 알겠습니다. 11절 제가 11절을 우리가 같이 읽겠습니다. Câu 11 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 내가 tôi nói vậy 궁핍함으로 không 말하는 phải do 것이 thiếu thốn 아니라 đâu, vì tôi 어떠한 đã học sống 형편이든지 thản lòng 내가 trong mọi cảnh 자족하기를 배웠노니. 자, 지금 한글 성경에는 궁핍으로 돼 있고 베트남 성경에는 가난하다고 아마 돼 있을 겁니다. Ở đây thì trong sách Kinh Thánh tiếng Hàn và Kinh Thánh tiếng Việt thì là cũng viết là do thiếu thốn, nghĩa là nghèo khổ ạ. 자, 근데 이 가난이 어떤 가난이냐면요. Nhưng mà cái sự nghèo này là sự nghèo như nào ạ? 상대적인 가난이 아니에요. Nghĩa là 상대적인, 그러니까 다른 사람하고 비교해서 내가 없다고 생각하는 가난. đây không phải là cái sự nghèo khổ khi mà so sánh với người khác rằng là mình thiếu hơn so với người này như này ạ. 자, 예를 들어서 어떤 집에 갔더니 식기세척기가 있어요. 근데 우리 집에는 없어요. 나는 그러면 가난하죠. Nếu mà giả sử khi mà nhìn thấy nhà người khác có cái máy giặt xịn ạ, nhưng mà nhà mình không có thì mình sẽ nghĩ rằng là nhà mình nghèo, đúng không ạ? 어떤 집에 갔더니 빨래 건조기가 있어요. 근데 우리 집에는 없습니다. 그럼 나는 가난하겠죠. Và đến nhà người khác và thấy rằng nhà người đó có cái máy sấy và dàn phơi quần áo hiện đại mà nhà mình không có thì mình sẽ suy nghĩ rằng là nhà mình nghèo, đúng không ạ? 어떤 집은 TV가 100인치 엄청 큰 이거보다 2배나 된 TV가 있는데 우리 집은 없습니다. 가난하죠? Và nếu như mà đến nhà một người mà thấy là nhà người ta có cái tivi 100 inch ạ, nghĩa là to gấp đôi cái tivi ở hội thánh mình ạ, thì sẽ suy nghĩ rằng là tivi nhà mình bé quá, nhà mình nghèo, đúng không ạ? 근데 성경에서 말하는 가난은요, 생명을 위협할 만큼 어려운 뜻이에요. Nhưng mà ở đây sự nghèo nàn nghĩa là cái sự thiếu thốn nguy hiểm đến tính mạng ạ. 자, 이 생명을 위협할 만큼 어렵다는 걸 얼마나 극한 가난에 지금 처했는지를 우리가 알 수 있다는 겁니다. Nghĩa là ở đây cái sự thiếu thốn khó khăn đến nỗi mà nguy hiểm đến tính mạng ạ. 제가 이번 한 주간 베트남 우리 형제자매들 그리고 또 우리 한국 분들 신방을 다녔습니다. Trong suốt một tuần vừa qua thì là thầy cũng đã đồng hành cùng các anh chị em cùng đi thăm nhà. 제가 다니면서 깨달은 게요, 정말 많은 것을 가지고 있구나 깨달았습니다. Và khi mà thầy đến thăm các anh chị em thì thầy thấy rằng là mọi người đang sở hữu tương đối là nhiều ạ. Bản thân mình đang sở hữu rất là nhiều. Vâng. Xin lỗi ạ, nghĩa là thầy cảm thấy rằng là thầy đang có rất là nhiều thứ ạ. 어떻게 제가 베트남어를 알았을까요? 자, 그런데요, 왜 그러냐면 저희 집에 아마 우리 베트남 형제자매들 오시면 놀라실 수도 있어요. Bởi vì sao? Bởi vì là nếu như các anh chị em Việt Nam mà đến nhà của thầy thì có thể là sẽ rất là ngạc nhiên ạ. 물론 제 집은 아닙니다. Mặc dù đấy không phải là nhà của thầy ạ. 교회에서 이렇게 마련해 주신 사택인데요. Đấy là cái nhà mà hội thánh chi viện cho ạ. 하지만 저희 집에는 있을 건 다 있거든요. Nhưng mà nhà của thầy thì cũng có tất cả mọi thứ ạ. 있을 거 다 있다고, 다 필요한 것들 다. Nghĩa là có tất cả những cái thứ cần thiết ạ. 그런데 제가 이 베트남 형제자매님들 가정을 가서 보면서 정말 내가 많은 것을 가지고 있구나 해서 부끄러웠습니다. Và khi mà đến đây thăm nhà của các anh chị em người Việt Nam ạ, và lúc đó thì thầy đã cảm thấy xấu hổ bởi vì mình đang sở hữu nhiều thứ ạ. Nhiều thứ hơn mọi người ạ. 그런데요, 이것이 또 나한테 큰 감사가 됩니다. Nhưng mà những cái đó thì cũng trở thành những cái điều cảm ơn đối với thầy ạ. 우리 베트남 형제자매들에겐 감사가 될 수 있다는 거예요. Và cũng có thể trở thành điều cảm ơn đối với các anh chị em người Việt Nam ạ. 왜냐하면요, 가진 것이 많으면요, 버리기가 어렵거든요. Bởi vì sao? Bởi vì càng có nhiều thứ thì sẽ càng khó để có thể bỏ đi được ạ. 제가 지난번에
예수님께서 비웠다는 말씀을 드렸었죠. 비워. 이것을 비웠다. À, 예수님께서 예수님께서 성경에 우리 자매님이 안 하셔갖고 헷갈리겠다. 빌립보서 2장을 잠깐 볼까요? 또 모르시는 분들을 위해서 빌립보서 2장을 보겠습니다. 빌립보서 2장 mở sách Philip đoạn 2 ạ. 7절. Đoạn 2 câu 7 ạ. 7절을 같이 읽어볼까요? Đoạn 2 câu 7 chúng ta hãy cùng nhau đọc ạ. 오히려 자기를 비워 종의 형체를 가져 사람들과 같이 되었고. 자, 여기도 비어로 돼 있죠? 자, 이 비어가 뭐냐면요. Ngài đã từ bỏ chính mình ở đây nghĩa là gì ạ? 예, 바로 예수님께서는 자신의 모든 특권을 다 내려놨다라는 뜻을 갖고 있어요. Nghĩa là Ngài đã từ bỏ tất cả những cái quyền đặc biệt của mình và hạ xuống ạ. 그러면서 제가 설명드렸죠. 만약에 이 컵에 만약에 그 다이아몬드가 가득 들어있다. 그럼 이거 버릴 수 있겠습니까? Giả sử như là ở trong cái cốc này chứa đầy kim cương ạ, thì làm thế nào để có thể bỏ đi được dễ dàng đúng không ạ? 그리고 우리 형제님들 여기에 아우디 차 키가 들어있다면 버리겠습니까? Và nếu như giả sử đây các người anh em ở đây mà có chìa khóa của xe Audi thì liệu rằng mọi người có thể vứt đi dễ dàng được không ạ? 아마 버리기 어려워요. Chắc là việc bỏ cái đó đi sẽ rất là khó. 근데 예수님은 그 창조주의 모든 특권을 다 버리시고 우리를 위해서 오셨다는 거예요. Nhưng mà ở đây thì Đức Chúa Giêsu đã bỏ đi tất cả những cái quyền ở trên vạn vật này và đã đến đây với hình hài là đầy tớ. 그런데 우리 인간들은 예수님처럼 그렇게 할 수가 없습니다. Nhưng mà con người như chúng ta thì không thể nào mà làm được giống như Chúa. 즉 내가 가진 것이 많으면 많을수록 버리기가 어렵다는 거예요. Nghĩa là sao? Nghĩa là chúng ta càng sở hữu, càng mang theo nhiều thứ thì sẽ càng khó để có thể bỏ nó đi được ạ. 오히려 없는 것이 나를 버릴 수 있기 때문에 하나님께 더 큰 축복을 받을 수 있습니다. Nghĩa là khi mà chúng ta càng sở hữu ít thứ hơn thì là Chúa sẽ càng chúc phúc của chúng ta để chúng ta có thể dễ dàng bỏ được ạ. 제가 전에 중국 서안이라는 곳에 다녀왔습니다. Thầy thì đã từng đi đến khu vực So Hoan ở Trung Quốc ạ. 그래서 거기 한 가정을 신방했었는데요. Và đã đến thăm một gia đình người anh chị em ở khu vực Trung Quốc đó ạ. 저는 신방 가서 아무 말을 못했어요. Và khi mà đến thăm thì thầy không thể nào nói được câu gì cả. 저희 교회당에 한 3분의 1 정도밖에 안 되는 게 그분의 집이에요. Cái nhà của gia đình đó thì là chỉ bằng 1/3 của hội thánh chúng ta thôi ạ. 그런데요, 침대라고 하는 것이 대나무로 짜져 있는 그 뭐라고 해야 될까요? 협탁이라면 모르실 것 같은데 대나무로 짜져 있는 침대였습니다. Và cái giường ở đó thì là được làm bằng cây tre ạ. 그리고요, 못이 3개인가 박혀 있어요. Và ở đấy thì có đóng 3 cái đinh ạ. 그 못 3개 박힌 게 옷장입니다. Và 3 cái đinh được đóng ở trên tường đó thì chính là cái tủ quần áo ạ. 그리고요, 그 대나무로 만든 침대에 그 형제님과 자매님과 그리고 그 당시에 7살 난 아들이 같이 거기서 자요. Và ở trên cái giường nằm bằng tre đó thì là có người anh em, người chị em và một con trai cùng ngủ ạ. 신방 갈 때 우리에게 뭘 해줄 수가 없습니다. Khi mà đến thăm nhà thì là gia đình của người anh chị em đó thì không thể nào làm được gì cho đoàn truyền giáo đến thăm cả. 왜냐면요, 숟가락, 젓가락 3개씩 그리고 그릇이 3개밖에 없거든요. Bởi vì sao? Bởi vì cả gia đình thì chỉ có mỗi 3 cái bát và 3 đôi đũa. 그런데 제가 그 신방 갔는데요, 그 벽에 한자로 막 써 있습니다. Nhưng mà khi mà thầy đến thăm nhà thì thấy rằng trên tường thì viết rất là nhiều chữ tiếng Hán á. 제가 그 한자가 무엇인지 궁금해서 옆에 계신 우리 조선족 목사님께 여쭤봤어요. Và lúc mà đến thăm như thế thì là thầy đã tò mò là cái tiếng Hán đó mang ý nghĩa là gì, vậy nên là thầy đã hỏi họ đã hỏi mục sư là Cho Chun Kyung mục sư ạ. 그런데요, 그 목사님께서 하시는 말씀이 그 모든 한자가 다 중국어 성경을 거기다 써놨다는 거예요. Thì mục sư đó đã giải thích cho thầy rằng là tất cả những cái chữ tiếng Hán đó chính là ghi chép kinh thánh ở trên tường đấy ạ. 제가 솔직히 그 앞에서 못 울었고요, 나와서 울었어요. Và khi mà nhìn thấy cái hoàn cảnh đó thì thầy đã phải đi ra bên ngoài và khóc ạ. 제가 너무 가진 게 많구나. 제가 너무 가진 게 많구나. Thầy nhận ra rằng là mình đã sở hữu rất là nhiều những cái mà mình đang có rất là nhiều ạ. 이게 너무 부끄러웠습니다. Và thầy đã rất là xấu hổ ạ. 그분의 쓴 그 성경 구절은요, 오직 하늘에 대한 소망밖에 없었어요. Và tất cả những cái mà gia đình người anh em đó đã viết ở trên tường ấy, thì tất cả đó đều là cái niềm hy vọng ở trên vương quốc thiên đàng ạ. 그래서 제가 참 많이 부끄러웠던 그런 신방을 했었던 경험이 있어요. Và thầy đã có cái trải nghiệm đi thăm nhà với sự xấu hổ như vậy ạ.
근데요, 베트남은 그래도 각자 화장실은 다 있더라고요. Nhưng mà ở Việt Nam của chúng ta thì là mỗi phòng thì đều có nhà vệ sinh riêng đúng không ạ? 중국 분들은요, 화장실이 없어요. Nhưng mà ở Trung Quốc thì không có. 정말 그 가기가 너무 이게 더러워서 쓰기가 어려울 정도로 아주 열악합니다. Và thậm chí là ở nơi đó thì là cái môi trường đi vệ sinh các thứ nó tương đối là eo hẹp và hơi bẩn ạ. 그래서 제가 그 중국에서 봤던 그것을 통해서 집에 있는 것들을 한번 과감하게 정리를 해봤습니다. Và khi mà nhìn hình ảnh đó thì là thầy đã dũng cảm và đi về nhà mình để có thể là dọn dẹp sắp xếp lại ngôi nhà của mình ạ. 책부터 많은 물건들을 주변에 있는 형제자매님들께 다 나눠줬어요. Và lúc đó thì là thầy đã chỉnh lý từ sách cho đến những thứ xung quanh, đã chia sẻ hết cho các anh chị em ạ. 당신은 너무 마음이 기쁘더라고요. Và lúc đó thì cái niềm vui đó nó rất là vui ạ. 근데 얼마 안 있다가 다시 샀습니다. Nhưng mà một thời gian sau đó thì thầy lại đi mua lại ạ. 불편해서요. Bởi vì sao? Bởi vì hơi bất tiện và không có ạ. 예, 그래서 버리기가 어려운 거예요. Nghĩa là sao? Nghĩa là việc mà mình bỏ đi cái mà mình đang sở hữu là khó như vậy ạ. 자, 다시 성경을 보겠습니다. Chúng ta cùng nhau nhìn lại Kinh Thánh ạ. 자, 이 사도 바울은요, 얼마나 그 궁핍했는지 우리가 알 수 있는 게요. 지금 감옥에 있습니다. Bây giờ thì sứ đồ Phaolô đang ở trong nhà giam ạ. 건강 문제, 먹는 문제, 또 집세도 내야 돼요. Ở đó thì là có bao gồm tất cả những cái vấn đề về ăn uống, nhà cửa. 이 페이지. Sao đây chứ? 괜찮아요. 괜찮아요. 제가 통역했어요. 네. 통역했어요. 이 페이지. 여기 보시면 있어요. 여기. 자, 그뿐이 아니라요. 지금 로마 감옥에 있기 때문에 재정적인 문제도 너무 많았어요. Và thậm chí là cái vấn đề về tài chính cũng rất là khó khăn ạ. 그리고 2차 로마 감옥에 또 붙잡혔을 때는 갑자기 붙잡혀서요. 이제 자신이 보고 싶은 성경도 못 보게 되고, 그리고 겨울이 오는데 외투가 없어서 디모데에게 외투를 가져오라고 말을 합니다. Và lần thứ hai khi mà sứ đồ Phaolô bị bắt giam vào trong ngục ạ, thì lần này thì là bị bắt giam một cách đột ngột. Thế nên là cái kinh thánh mà sứ đồ Phaolô muốn mang theo cũng không mang theo được, thậm chí là áo mùa đông cũng không mang theo được. Vậy nên là sứ đồ Phaolô đã nhắn cho Philip ạ. 디모데후서 4장. Timôthê ạ. 디모데후서 4장입니다. Sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 디모데후서 4장 Sách Timôthê 2 đoạn 4 ạ. 13절입니다. Câu 13 ạ. 13절 Câu 13 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 네가 올 때 내가 드로와 가보의 집에 둔 겉옷을 가지고 오고 또 책은 특별히 가죽 종이에 쓴 것을 가지고 오라. 자, 이게 뭐냐면 방금 제가 말씀드린 것처럼 이 바울이 너무나 추우니까 겉옷을 좀 가지고 오고 이제 하나님 말씀을 좀 보기 위해서 성경책을 가지고 오라고 한 거예요. Giống như câu trước thì thầy đã chia sẻ là sứ đồ Phaolô lúc này bởi vì là rất là muốn đọc kinh thánh nên là đã nhờ Timôthê là mang kinh thánh, cũng như là rất là lạnh nên là phải nhờ Timôthê là hãy mang áo choàng ra, áo choàng đến để có thể mặc cho ấm ạ. 21절을 보시면 Nhìn vào câu 21 ạ. 겨울 전에 너는 어서 오라라고 되어 있습니다. Con hãy cố gắng đến trước mùa đông ạ. 왜요? 그 추운 날 견딜 수 없기 때문에 빨리 와서 나한테 외투를 달라는 거죠. Bởi vì sao? Bởi vì là ta không thể nào mà chịu đựng được ở trong cái mùa đông lạnh giá như vậy nên là hãy cố gắng đến trước cái mùa đông đó ạ. 즉 바울은 생명이 위협받을 만큼 큰 어려움이 있었지만 그럼에도 바울은요 어떠한 형편에도 자신이 그 모든 것을 이겨낼 수 있다고 말을 했어요. Nghĩa là mặc dù là ở trong cái tình huống mà nguy hiểm đến tính mạng như vậy ạ, nhưng mà sứ đồ Phaolô tin rằng là mình có thể là vượt qua được những cái khó khăn này ạ. 다시 빌립보서 4장 11절입니다. Chúng ta cùng nhìn lại sách Philip ạ. 4장 11절 Sách Philip đoạn 4 câu 11 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc lại ạ. 내가 궁핍함으로 말하는 것이 아니라 어떠한 형편에든지 내가 자족하기를 배웠노니. 그럼에도 빌립보는 자신은 스스로 그 모든 것을 할 수 있다라고 얘기를 했습니다. Ở đây thì là sứ đồ Phaolô đã bảo rằng là 스스로 할 수 있다. 말하는 자족이 자기가 스스로. tôi có thể học sống thỏa lòng trong mọi cảnh ngộ ạ. 자, 그만큼 이 사도 바울은요 하나님 앞에 그 모든 것을 가지고 있다고 말한 거예요. Nghĩa là đây sứ đồ Phaolô đang nói rằng là tôi đang sở hữu tất cả ở trong Chúa. 그게 뭐냐? 하나님 앞에 내가 일체의 비결을 배웠다는 것을 말하기 위해서예요. Nghĩa là sứ đồ Phaolô đang bảo rằng là tôi đã học được một bí quyết từ Chúa. 12절을 또 같이 읽겠습니다. Trong câu 12 chúng ta cùng nhau đọc tiếp ạ. 내가 비천에 처할 줄도 알고 풍부에 처할 줄도 알아 모든 일에 배부르며 배고픔과 풍부와 궁핍에도 일체의 비결을 배웠노라. 자,
자, 이 사도 바울은 구원받기 전에는 어떤 사람이었습니까? Trước khi sứ đồ Phaolô nhận được sự cứu rỗi thì sứ đồ Phaolô đã từng là con người như thế nào ạ? 태어날 때부터 로마 시민권자였다는 것은 엄청난 부자였다는 뜻이에요. Cái việc mà sứ đồ Phaolô đã sinh ra mang theo quyền công dân của Roma, đó là một việc mà sứ đồ Phaolô đã có một gia thế tương đối là khủng ạ. 왜냐하면은 사도 바울은 이스라엘 사람이었죠? 사도 바울은 이스라엘 사람. Bởi vì sứ đồ Phaolô là người Israel ạ. 근데 어떻게 로마 시민권을 태어날 때부터 가질까요? Nhưng mà làm thế nào mà từ khi sinh ra đã mang theo quyền công dân của Roma ạ? 당시 이 바울의 집안은요 아주 큰 부자였다는 걸 알 수 있습니다. Bởi vì sao? Bởi vì trong cái thời điểm đó thì gia đình của Phaolô là một gia đình rất là quyền thế ạ. 그리고 이 바울은요 당시에 가말리엘 학파라서 최고 학파에서 공부를 배웠어요. 어떤 학파요? 가말리엘 학파. Gamaliel. 가말리엘. 그냥 그대로 읽어주시면 돼요. Và sứ đồ Phaolô đã học ở trường Gamaliel, là một cái trường rất là nổi tiếng ạ. 자, 이것은요 예를 들어서 베트남의 최고 좋은 대학에 수석으로 입학했다는 것입니다. Nghĩa là ví dụ như là ở Việt Nam của chúng ta thì là được đỗ một cái trường mà tốt nhất Việt Nam ạ. 그러니까 엄청난 수재죠. Nghĩa là 수재는 부자요. 수재, 공부 잘했다. Nghĩa là sứ đồ Phaolô đã học hành rất là giỏi đúng không ạ? 자, 그뿐 아니라요. 이 사람은 정말 율법을 너무나 철저하게 행하려고 노력했던 사람입니다. 바울은 율법을 철저하게 지키려고 노력했던 사람입니다. Và sứ đồ Phaolô cũng là một người mà gìn giữ luật pháp theo thứ 하나님의 말씀을 철저히 지키려고 노력했던 사람. là cái người mà gìn giữ luật pháp của Đức Chúa Trời theo trình tự. 다시 해요? 편하게 해주세요. Không 괜찮아요. nghe lắm. Đã gìn giữ luật pháp của Đức Chúa Trời một cách triệt để ạ. 됐습니까? 예. 그러니까 이 사도 바울은 풍부에 처할 줄도 알았습니다. 부자였다는 거죠. 사도 바울은 구원받기 전에 부자였다는 것입니다. Và sứ đồ Phaolô trước khi nhận sự cứu rỗi thì đã là một người rất là giàu ạ. 근데 놀랍게 사도 바울은 이 구원을 받고 나서는 엄청나게 가난해졌습니다. Nhưng mà sau khi ông nhận sự cứu rỗi xong thì ông đã trở thành một người rất là nghèo khốn đúng không ạ? 그래서 자신의 그 외투까지도 없어가지고 가지고 오라고 부탁을 했잖아요. Thậm chí là ông không có cái áo choàng da để mặc bên ngoài nên là đã phải nhờ người khác mang đến cho mình để mặc đúng không ạ? 그러니까 바울은 이렇게 말을 한 겁니다. Và lúc này thì sứ đồ Phaolô đã nói như này ạ. 내가 가난할 때 가난함도 배웠고 또 부자인 것도 다 배웠다. Tôi đã học mọi bí quyết để sống dù no hay đói, dù dư hay thiếu ạ. 하지만 그 모든 일이 하나님 앞에서 다 일체의 비결로 배운 것이다. Nhưng mà tất cả những cái thứ mà tôi đã học được đó chính là học được bí quyết để sống rồi. 즉 우리는 다시 생각해 볼 것이 있습니다. Ở đây thì có cái thứ mà chúng ta cần phải suy nghĩ lại ạ. 그 일체의 비결은 뭘까요? Học cái bí quyết để sống này là bí quyết gì ạ? 그것은 내가 먼저 어떤 사람이냐가 중요한 거예요. Đó chính là bản thân mình là người như thế nào ạ? 왜냐하면은 내 안에 하나님이 없으면 그 일체의 배배를 배울 수 없기 때문에 그렇습니다. Bởi vì sao? Là bởi vì trong chúng ta nếu như không có Chúa thì chúng ta không thể học được cái bí quyết này ạ. 내 안에 하나님의 마음이 없으면 그것을 우리가 깨달을 수 없죠. Nếu như trong chúng ta không có tấm lòng của Chúa thì sẽ không làm mà nhận ra được cái điều đó đúng không ạ? 자, 그렇기 때문에 우리는 하나님께서 항상 그 환경의 어려움을 일부러 허락하신다는 거예요. Chính bởi vì lý do đó nên là Chúa đã lần lượt cho phép những cái điều khó khăn lần lượt xảy ra đến trong với chúng ta. 왜냐? 그래야 하나님을 더욱 의지하거든요. Bởi vì sao? Bởi vì trong hoàn cảnh khó khăn như vậy thì chúng ta mới dựa dẫm vào Chúa. 그리고 하나님께 의지하는 사람에게 하나님께서 그 사람에게 또 선으로 베풀어 주십니다. Và càng những người nào mà càng dựa dẫm vào Chúa thì Ngài sẽ càng ban cho hơn nữa. 사무엘상 16장입니다. Sách Sa-mu-ên 2 đoạn 6 ạ. Sách Sa-mu-ên nhất đoạn 16 ạ. 사무엘상 16장 Sách Sa-mu-ên nhất đoạn 16 ạ. 16장 Đoạn 16 19절부터 câu 19 ạ. 19절부터 23절까지 보겠습니다. Từ câu 19 đến câu 23 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy xin phép đọc ạ. 19절입니다. Câu 19 ạ. 사울이 이에 사자를 이새에게 보내어 이르되 양치는 내 아들 다윗을 내게로 보내라 하매 이새가 떡과 한 가죽 부대의 포도주와 염소 새끼를 나귀에 실리고 그 아들 다윗의 손으로 사울에게 보내니 다윗이 사울에게 이르러 그 앞에 모셔 서매 바울이 그를 크게 사랑하여
자기의 병기 든 자를 삼고 이세에게 사람을 보내어 이르되 청컨대 다윗으로 내 앞에 모셔 서게 하라. 그가 내게 은총을 얻었느니라 하니라. 23절은 같이 읽겠습니다. Câu 23 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 하나님의 부리는 악신이 사울에게 이를 때 다윗이 수금을 취하여 손으로 단즉 사울이 상쾌하게 낫고 악신은 그에게서 떠나더라. 자, 우리가 다윗이라고 한번 생각해 보겠습니다. Chúng ta hãy cùng nhau thử suy nghĩ về David ạ. 자, 지금 다윗은 양쪽 지역을 왔다 갔다 했죠? Lúc này thì là 양쪽. lúc này thì là David đang chăn chiên đúng không ạ? 즉 다윗은 사울의 왕궁에도 들어가고 자신의 집에도 양쪽, 그들 양쪽에 그걸 왔다 갔다 했다. Saul đã ở hai phía, một phía là để chăn chiên ở nhà của bố mình và sau khi mà ông vào cung thì là ông ở bên cạnh để phục vụ vua. 자, 사울의 왕궁에 다윗이 들어갔습니다. Lúc này David đã vào vua của Saul ạ, đã vào cung của Saul ạ. 음식이 어땠을까요? Lúc này thì thức ăn sẽ trở nên như nào ạ? 제가 베트남에서 먹었던 것처럼 진수성찬으로 먹었을 거예요. Và thầy thấy rằng là khi mà đến Việt Nam thì thầy đã ăn những món ăn rất là ngon ạ. 제가요, 여담이지만 처음 오자마자 반미를 먹고 얼마나 맛있었는지 모릅니다. Thậm chí là trước khi mà đến Việt Nam thì thầy không nghĩ rằng bánh mì nó ngon như vậy ạ. 처음 먹어봤어요. Lần đầu tiên thầy được ăn ạ. 제가 특히 고수를 좋아하거든요. Thầy đặc biệt là thích rau thơm ạ, rau mùi ạ. 아주 원 없이 먹었습니다. Và thầy đã ăn đúng như cái mà mình muốn ạ. 저녁을 제가 안 먹으려고 다짐을 했건만 오자마자 항상 2그릇씩 먹었습니다. Mặc dù là trước khi đến đây thì thầy đã chuẩn bị cái tư thế là mình sẽ ăn ít thôi để giảm cân, nhưng mà đến đây thầy đã ăn thậm chí là gấp 2 lần ạ. 마치 다윗이 그 왕궁에 있었던 것이 그와 같이 많은 것들을 먹었다는 거죠. Nghĩa là khi mà David đã chuyển hoàn cảnh vào cung như thế thì ông sẽ được ăn rất là nhiều những cái món ăn ngon khác đúng không ạ? 그리고 무엇보다 사울에게 예쁨을 받았죠. Và lúc này thì là David được Saul quan tâm để ý đến đối xử tốt cho đúng không ạ? 자, 근데 이제 다시 집으로 갔습니다. Và lúc này khi mà trở về nhà của bố mình ạ, 집에서는 막내예요. ở nhà thì là ông là con út ạ, 맨날 심부름만 시킵니다. là con út đây là suốt ngày bị sai vặt đúng không ạ? 음식은요. Thức ăn thì sao ạ? 김치나 Chỉ có kim chi 뭐 보잘것없는 음식을 먹었겠죠. hoặc là chỉ ăn những cái đồ mà vặt vãnh thực đãi đúng không ạ? 즉, 이 다윗은요, 왕궁에서 그 풍부한 것들도 먹어보고 집에서 없는 그 가난한 것들도 경험했다는 것입니다. Nghĩa là David đã được trải nghiệm cuộc sống mà phong phú dư dật ở trong cung, cũng như là được trải nghiệm cái hoàn cảnh sống khắc nghiệt ở gia đình của mình là hoàn cảnh thiếu thốn á. 그런데 여기서 한 가지 크게 깨달은 게 있어요. Nhưng mà ở đây thì có một cái điều mà ông đã nhận ra ạ. 그 왕인 사울이요, 그렇게 많은 것을 가지고 있음에도 하나님께서 함께 하시지 않으면은 악신이 그 사람을 괴롭게 하는 것을 봤습니다. Lúc này thì ông đã nhận ra một cái điều to lớn là mặc dù Saul ở trong cung là cái nơi mà có tất cả mọi thứ, ông được sở hữu tất cả mọi thứ, nhưng mà bởi vì Saul không có Đức Chúa Trời ở cùng nên là ác thần đã nhập vào người ông ạ. 다윗은 그때 깨달은 거죠. Và lúc đó thì David đã nhận ra được điều này đúng không ạ? 인간의 왕도 하나님의 도움 없이는 아무것도 할 수 없다. Mặc dù con người cho dù là vua đi chăng nữa, nhưng mà nếu như không có Đức Chúa Trời giúp đỡ thì sẽ không thể làm được việc gì ạ. 그렇기 때문에 다윗은요, 평생 하나님을 마음에 둔 거예요. Và bắt đầu từ giờ phút đó thì là David đã ôm ấp Đức Chúa Trời ở trong tấm lòng của mình ạ, cho đến đời đời ạ. 본문으로 가겠습니다. Chúng ta cùng trở về đoạn Văn Mẫu ạ. 빌립보서 4장 13절. Sách Philip đoạn 4 ạ, câu 13 ạ. 4장 13절 Đoạn 4 câu 13 ạ. 같이 또 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 내게 tôi làm 능력 được 주시는 mọi sự 자 nhờ đấng 안에서 ban năng lực 내가 cho tôi. 모든 것을 할 수 있느니라. 자, 결국 다윗처럼 사도 바울도 하나님만 모든 것을 해주실 수 있다는 것을 믿고 있었다는 거예요. 죄송합니다. 이 13절을 그대로 읽어주시고, 그리고 바울도 다윗처럼 하나님 외에는 하나님밖에는 이 모든 것을 줄 수 없다는 것을 알았다는 것이다. David thì cái rất 다윗이 하나님 사울 왕이 그 하나님 없이는 아무것도 할 수 없는 걸 봤잖아요. 그와 같이 바울도 그렇게 됐다는 거예요. Tôi làm được mọi sự nhờ đấng ban năng lực cho tôi ạ. David khi mà nhìn thấy rằng là hình ảnh của Saul khi mà không có Đức Chúa Trời như vậy thì là ông đã nhận ra rằng là bản thân năng lực của mình, tất cả mọi thứ đều đến từ Chúa.
자, 그렇기 때문에 우리는 이제 누구만 의지해야 될까요? Vậy thì chúng ta phải nương cậy vào ai ạ? 바로 하나님이죠. Đó chính là Đức Chúa Trời đúng không ạ? 왜요? 그 일체의 모든 것은 하나님께서 다 말미암기 때문에 그렇습니다. Bởi vì sao? Bởi vì tất cả những cái bí quyết sự sống đó đều đến từ Đức Chúa Trời ạ. 자, 그래서 우리는 이제 하나님 앞에 함께하는 것을 배우는 것이 중요하죠. Vậy thì cái việc mà học về Đức Chúa Trời là đứng ở bên cạnh mình 자, 14절을 là việc rất là quan trọng 보겠습니다. ạ. Ở trong câu 14 á, 14절. câu 14 á. 그러나 너희가 내 괴로움에 함께 참여하였으니 잘하였도다. 거 읽어주세요. Tuy nhiên anh em góp phần giúp tôi trong cơn hoạn nạn là làm điều tốt đẹp. 거기 참여로 돼 있어요. 참. 네, 교제. 네, góp phần. 참여요? 같이 그 하나씩 같이 넣어서 적어서. 자, 한글 성경에 참여로 돼 있죠. Ở trong sách Kinh Thánh tiếng Hàn thì là có viết rằng là hãy góp phần tham gia vào ạ. 이것은 바로 교제를 말하는 겁니다. Ở đây chính là nói về sự thông công đấy ạ. 자, 이 교제를 어떻게 해야 되냐? 이제 오늘 우리가 배워야 될 거예요. Cái sự thông công này nó là cái điều như nào thì bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau học ạ. 자, 여기 보시면은요. 13절에 14절에 Ở trong câu 14 á. 그러나 너희가 내 괴로움에 참여했다 했거든요. Ở đây là anh em góp phần trong cơn hoạn nạn ạ. 이 괴로움이라는 것은 지금 사도 바울의 감옥에 갇혀 있는 겁니다. Ở đây trong cơn hoạn nạn này chỉ về là sứ đồ Phaolô đang bị giam ở trong ngục ạ. 근데 빌립보 성도들이 어떻게 그것을 함께 교제했을까요? 그것을 감옥에 있는데 어떻게 교제를 할 수 있냐 이거죠. Nhưng mà làm thế nào mà lúc này thì sứ đồ Phaolô đang bị giam trong ngục mà mọi người đã có thể thông công được ạ? 그것은 바로 그 사도 바울을 도와주는 것이 교제라는 뜻입니다. Bởi vì sao? Đó chính là cái sự thông công thông qua việc là giúp đỡ, mọi người cùng nhau giúp đỡ cho sứ đồ Phaolô ạ. 즉 헌금을 보내주고 Đó chính là việc mà chi viện cho sứ đồ Phaolô ạ. 그리고 바울에게 필요한 것들을 계속 공급해 주는 것이 그 교제에 참여하는 거죠. Và những cái thứ mà sứ đồ Phaolô cần thì là các anh chị em đã gửi đến và giúp đỡ, thì đó chính là góp phần vào trong sự thông công ạ. 바울은 그것이 바로 내 괴로움에 참여했기 때문에 기뻤다고 말하는 겁니다. Và lúc này thì sứ đồ Phaolô đã nói rằng là các anh em đã góp phần giúp tôi trong cơn hoạn nạn là điều tốt đẹp ạ. 자, 문제는요. 빌립보 교회 외에는 그 누구도 이 사도 바울을 도와주지 않았어요. Philippo. 빌립보 교회 외에는 그 누구도 사도 바울을 도와주지 않았다. Ở đây thì là ngoại trừ hội thánh Philip ra thì là các hội thánh khác, chỉ có hội thánh Philip là giúp đỡ sứ đồ Phaolô thôi ạ. 자, 15절을 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc câu 15 ạ. 빌립보 사람들아 너희도 알거니와 복음의 시초에 내가 마게도냐를 떠날 때 주고받는 내 일에 참여한 교회가 너희 외에 아무도 없었느니라. 자, 아무도 없었다고 하시죠? Ở đây nói là không một hội thánh nào đúng không ạ? 근데 오직 빌립보 교회만 이 사도 바울을 도와줬다는 거예요. Nghĩa là chỉ có hội thánh Philip giúp đỡ sứ đồ Phaolô ạ. 자, 문제는요. 이 빌립보 교회가 어떻게 도와줬느냐? 또 여기 16절 한번 볼까요? Vấn đề đây là 16절은 제가 읽겠습니다. câu 16 thầy sẽ đọc ạ. 데살로니가에 있을 때도 너희가 한 번, 두 번 나의 쓸 것을 보내었도다. 그대로 읽어주세요. Vì ngay tại Thessalonica anh em đã 1-2 lần gửi cho tôi những thứ cần dùng ạ. 자, 여기 한 번, 두 번 나에게 보내줬다는 말씀이 있는데요. 이거는 무엇이냐면요. 당시에 이 사도 바울이 이 마게도냐라는 지역에 있었습니다. 네. Ở đây thì là cái việc mà đã gửi 1-2 lần, ở đây thì là có một khu vực tên là Thessalonica. 자, 여기를 한번 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng nhau tìm ạ. 사도행전 17장입니다. Tìm Kinh Thánh Công vụ các sứ đồ đoạn 17 ạ. 사도행전 17장. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 17 ạ. (17장) 1절 2절. Sách Công vụ các sứ đồ đoạn 17 câu 1 câu 2 ạ. 17장 1절 2절을 제가 읽겠습니다. Thầy xin bắt đọc ạ. 저희가 암비볼리와 아볼로니아로 다녀가 데살로니가에 이르니 거기에 유대인의 회당이 있는지라 바울이 자기 규례대로 저희에게로 들어가서 새 안식일에 성경을 가지고 강론하며. 자, 여기 보시면 새 안식일이 나오죠. Ở đây thì còn nói rằng là trong 3 ngày sa-bát đúng không ạ? 자, 이 새 안식일은 결국 뭡니까? 3주를 말해요. Ở đây 3 ngày sa-bát nói về xăm chúc 3 tuần ạ. 즉 세 번의 주일, 뭐라고 해야 돼? 일주일이 지나간 거죠. Nghĩa là trải qua 3 chủ nhật trôi qua, nghĩa là 3 tuần đúng không ạ? 우리 베트남 분들 이해되세요? Các anh chị em Việt Nam hiểu hết chưa ạ? 네. 그러면 생각해 보십시오. 3 ngày sa-bát là 3 tuần, bởi vì là 다시 tính 3 ngày 한번 chủ nhật. 본문으로 가겠습니다. Chúng ta cùng mở lại sách Philip đoạn 4 ạ. 지금 데살로니가에 딱 3주 있었어요. Lúc này thì là sứ đồ Phaolô đã ở trong
ở Thessalonica trong 3 tuần ạ. 근데 지금 16절에는 너희가 한 번, 두 번 나에 쓸 것을 보냈다 했죠? Và ở đây thì trong câu 16 ạ, thì là anh em đã 1-2 lần gửi cho tôi những thứ cần dùng đúng không ạ? 그러면은 당신은 교통편도 열악한데 어떻게 했을까요? 교통편이 대차로니까. 아주 안 좋은데 어떻게 했을까? Thessalonica trong tuần 아니면 아, 사도 성도. 그 빌립보 성도들이 사도 바울을 도와주는 것을 그 세 번의 도와주는 것을 어떻게 도와줬을까? Vậy thì Philip 아니면 Thessalonica. 빌립보 성도들이 네. 사도 바울을 도와주는데 어떻게 도와줬을까? Vậy thì các tín hữu ở Philip đã giúp đỡ sứ đồ Phaolô như thế nào ạ? 자, 보시면요. 최소한 일주일에 한 번씩은 헌금을 보내줬다는 겁니다. 이 빌립보 교회에서. Ở hội thánh Philip ạ, thì trung bình một tuần sẽ giúp đỡ sứ đồ Phaolô 2 lần ạ. 그러면 거의 어때요? 매주 지금 빌립보 성도들이 데살로니가에 있는 바울에게 헌금을 보내줬죠. 어렵나요? 네. Nghĩa là trong cái quá trình mà sứ đồ Phaolô ở trong Thessalonica trong vòng 3 tuần như thế ạ, thì mỗi một tuần thì là hội thánh Philip sẽ gửi tiền dâng hiến cho sứ đồ Phaolô để giúp đỡ Thessalonica. 즉 매주 데살로니가로 빌립보 성도들이 그 헌금을 가지고 갔다는 것입니다. Nghĩa là sao? Nghĩa là trong vòng 3 tuần đó thì là Thessalonica đã nhận được khoản trợ cấp từ hội thánh Philip ạ. mỗi tuần một lần ạ. 그만큼 이 빌립보 성도들은요 사도 바울에 대한 마음이 아주 가득 찼었어요. Nghĩa là sao? Nghĩa là trong tấm lòng của các tín hữu Philip thì là đầy rẫy sứ đồ Phaolô đúng không ạ? Tràn đầy sứ đồ Phaolô đúng không ạ? 즉 여기서 말하는 참여한다는 것은 희생을 말하는 거예요. Cái việc ở đây là đồng hành cùng tham dự vào đó chính là chỉ về sự hy sinh ạ. 그리고 그 희생이 보이는 게 뭡니까? 바로 헌금입니다. Cái sự hy sinh đó nói về cái gì ạ? Đó chính là sự dâng hiến ạ. 즉 이 사도 바울에서 빌립보는요 아주 가난했지만 그럼에도 불구하고 끊임없이 사도 바울에서 헌금을 보내줬어요. Mặc dù ở hội thánh Philip thì là khó khăn ạ, nhưng mà vẫn liên tục không ngừng nghỉ gửi chi viện cho sứ đồ Phaolô ạ. 고린도 후서입니다. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô 8장. 2 ạ, đoạn 8 ạ. 고린도후서 8장 Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 ạ. 고린도후서 8장 Cô-rinh-tô 2 đoạn 8 ạ. 1절, 2절 Câu 1, câu 2 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 고린도후서 8장 1절, 2절 Cô-rinh-tô 2 đoạn 8, câu 1, câu 2 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 1절, 2절 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 형제들아 하나님께서 마게도냐 교회들에게 주신 은혜를 우리가 너에게 알게 하노니 환난의 많은 시련 가운데서 저희 넘치는 기쁨과 극한 가난이 저희로 풍성한 연보를 넘치도록 하게 하였느니라. 저기 놀라운 말씀이 있어요. Ở đây có một câu kinh thánh rất là đáng ngạc nhiên ạ. 극한 가난이 풍성한 헌금을 했다고 되어 있습니다. Ở đây nói rằng là trong thiếu thốn ngặt nghèo thì lòng rộng rãi của họ lại càng dư dật ạ. 자, 어떻게 가난한데 많은 헌금을 할 수 있냐 이거예요. Làm thế nào để trong cái tình cảnh thiếu thốn ngặt nghèo như vậy lại có thể là dâng hiến một cách dư dật ạ? 이것은요 바로 그 마음이 답입니다. Đó chính là đáp án của tấm lòng ạ. 하나님 보실 때는 돈의 많고 적음이 중요한 게 아니라 얼마나 마음을 거기에 드렸느냐가 중요하다는 거죠. Cái việc mà khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào không phải là người đó có số tiền tiết kiệm lớn như thế nào ạ, mà là quan trọng là cái tấm lòng của người đó hướng về dâng hiến lên như thế nào ạ. 자, 이 헌금은요 아무나 할 수 있는 게 아니에요. Cái việc dâng hiến này không phải là việc mà ai cũng có thể làm được ạ. 헌금은 누구만 할 수 있습니까? Việc dâng hiến chỉ có những ai làm được ạ. 오직 구원받은 그리스도인만 할 수 있는 겁니다. Đó chính là việc mà chỉ có những người mà nhận được sự cứu rỗi mới làm được thôi ạ. 창세기 14장입니다. Chúng ta cùng mở sách Sáng Thế Ký đoạn 14 ạ. 창세기 14장 Sách Sáng Thế Ký đoạn 14 ạ. 17절부터 20절입니다. Từ câu 17 đến câu 20 ạ. 창세기 14장 17절로 20절. Sáng Thế Ký đoạn 14 từ câu 17 đến câu 20 ạ. 제가 먼저 18절까지 읽겠습니다. Thầy xin viết đọc câu 17 18 trước ạ. 아브라함이 그돌라오멜과 그와 함께한 왕들을 파하고 돌아올 때 소돔 왕이 사회 골짜기 곧 왕곡에 나와 그를 영접하고
살렘 왕 멜기세덱이 떡과 포도주를 가지고 나왔으니 그는 지극히 높으신 하나님의 제사장이었더라. 자, 여기 18절까지 제가 설명을 좀 드리겠습니다. Thầy xin phép giải thích đến câu 18 trước ạ. 지금 이 아브람과 조카 롯이 함께 있었다는 걸 알고 계시죠? Và lúc này thì là Abraham đang ở cùng với các cháu của mình ạ. 근데 롯이 이제 아브람과 함께하는 것을 피해서 지금 소돔과 고모라 지역으로 들어갔습니다. Và lúc này thì sau khi Abraham chiến thắng kết Rosome và các vua đồng minh trở về thì là vua Sodom đã ra đón trước ông ạ, đúng không? 그런데 이 롯이 있던 소돔과 고모라가의 전쟁이 일어났어요. Nhưng mà ở cái thời điểm này thì Sodom chiến tranh người ta. 소돔과 고모라. Lúc này thì là Sodom và Gomorrah đang có chiến tranh đúng không ạ? 그래서 결국 이 롯과 그 모든 가족들이 포로로 붙잡혀 갑니다. Lúc này thì là Lot và các cháu của mình thì đã bị giữ lại ạ. 그리고 그 포로로 잡혀간 롯을 그 아브람이 다시 구해 오게 됩니다. 제가 너무 어렵게 했나요? Nghĩa là trong cái giai đoạn mà Sodom và Gomorrah đang xảy ra chiến tranh thì là Lot và các tù binh thì đã bị bắt giam lại ở đó. Thế nên là lúc này thì là Abraham đã cho quân và đồng minh của mình đến để giải cứu Lot ạ. 됐습니까? 죄송합니다. 제가 너무 어렵게 해서. 제가 주어를 자꾸 빼먹어서 그래요. 자, 그런데 그때 이제 아브라함이 멜기세덱이라는 대제사장을 만나요. Lúc này thì là Melchizedek lúc này thì Abraham đã gặp được Melchizedek ạ. 이 멜기세덱이 누구냐? 바로 예수님이십니다. Melchizedek ở đây chính là ai ạ? Đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 제가 오늘은 시간이 없어서 찾지 않겠지만은 이 말씀이 히브리서 7장에 바로 있습니다. Mặc dù bây giờ là không có thời gian nên là thầy không muốn tìm sách Kinh Thánh nhưng mà câu trả lời thì có ở trong sách Hebrew đoạn này ạ. 바로 이 멜기세덱이 예수님이라고 정확하게 히브리서 7장이 말씀하고 계시거든요. Bởi vì trong sách Hebrew thì đã ghi chép rõ ràng rằng là Melchizedek ở đây chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 자, 그때 아브람이 어떤 행동했냐? 바로 그 멜기세덱에게 11조를 드려요. Lúc này thì là Abraham đã làm gì ạ? Ông đã dâng ngay 1/10 lên cho Melchizedek ạ. 19절, 20절을 같이 Câu 읽겠습니다. 19 và câu 20 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 그가 아브람에게 축복하여 가로되 천지의 주제시여 지극히 높으신 하나님이여 아브람에게 복을 주옵소서 너희 대적을 내 손에 붙이신 지극히 높으신 하나님을 찬송할지로다 하매 아브람이 그 얻은 것에서 10분의 1을 멜기세덱에게 주었더라. 자, 이것이 아주 중요한 의미가 있죠. 자, 지금 아브람은 누굴 만났다고요? Abraham đã gặp được ai ạ? 바로 예수님을 만났죠? Đó chính là gặp được Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 그 예수님을 만났다는 게 바로 우리로 말하면 구원을 받는 것입니다. 우리 형제자매들부터 하면은 구원을 받는 것. 예수님을 만나야 구원을 받잖아요. Cái việc mà Abraham ở đây gặp được Melchizedek giống như việc mà cơ đốc nhân của chúng ta nhận được sự cứu rỗi đấy ạ. 자, 그 구원받은 사람이 할 수 있는 게 바로 11조라고 말씀하고 계시죠. Nghĩa là việc mà người nhận được sự cứu rỗi, việc mà người gặp được Đức Chúa Giêsu có thể làm được đó chính là việc dâng hiến 1/10 ạ. 즉 11조는 구원받은 사람만 할 수 있는 특권이에요. Dâng hiến 1/10 ở đây là quyền đặc biệt mà chỉ có cơ đốc nhân mới có thể làm được thôi ạ. 그렇기 때문에 이 11조를 하는 것이 얼마나 중요한지를 말씀하시는 겁니다. Và thầy xin chia sẻ là việc dâng hiến 1/10 này nó quan trọng như nào ạ? 무엇보다 지금 아브람은 율법이 있기 전 사람이죠. Abraham là người của thế kỷ của luật pháp đúng không ạ? 율법이 있기 전 사람. 아브람은 있기 전. 그러니까 율법을 받기 전에 있었던 사람. 이거 어떻게 설명해야 될까? 어떻게 설명해야 될까? Khi mà Abraham sinh sống thì là chưa có luật pháp của Đức Chúa Trời ạ. 제가 어떻게 설명을 해야 될지 몰라요. 죄송합니다. 우리 선생님 설명했어요. 제가 지금 쉽게 하는지 어렵게 하는지 지금 저도 지금 우리 한국 분들은 이해하시죠? 예, 하여튼 네, 하겠습니다. 자, 그런데 이것은 무슨 말이냐면요. 이 11조는 즉 율법이 아니라는 거예요.
Nghĩa là cái việc dâng hiến 1/10 này không phải là luật pháp ạ. 지켜서 될 것이 아니라 하나님께 사랑을 받아야만 할 수 있다는 것입니다. 율법을 지켜서 되는 것이 아니라 하나님의 사랑을 받아야 할 수 있는 게 헌금이라는 거예요. 어떠냐면 죄송해요. Việc dâng hiến thì không đến từ luật pháp mà là đến từ tấm lòng của mình, hướng đến Đức Chúa Trời, tình yêu thương của mình hướng đến Đức Chúa Trời ạ. 제가 지금 아니, 어려워요. 제가 귀가 좋으세요. 제가 죄송해요. 말씀하세요. 됐습니까? 네네, 됐어요. 됐어요? 네. 자, 그러기 때문에 이 헌금이라는 것은 우리에게 아주 중요하다는 것입니다. Nghĩa là cái việc dâng hiến ở đây là việc quan trọng đối với chúng ta ạ. 자, 이 헌금은요, 하나님의 축복이자 하늘 문을 여는 열쇠라고 말씀하십니다. Ở đây việc dâng hiến nói về sự chúc phước và việc cánh cửa thiên đàng sẽ được mở ra. 말라기 3장입니다. Chúng ta cùng vào sách Malachi đoạn 3. 말라기 3장 Sách Malachi đoạn 3 10절입니다. câu 10 ạ. 10절 Đoạn 3 câu 10 ạ. 말라기 3장 10절을 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc sách Malachi đoạn 3 câu 10 ạ. 만군의 여호와가 이르노라 너희의 온전한 11조를 창고에 들여 나의 집에 양식이 있게 하고 그것으로 나를 시험하여 내게 하늘문을 열고 너희에게 복을 쌓을 것이 없도록 붙지 아니하나 보라. 자, 이건 무슨 말씀일까요? Ở đây mang theo ý nghĩa như nào ạ? 11조를 하나님께 드리면 하나님께서 더 큰 복을 주신다는 말씀이거든요. Ở đây thì là khi mà đem 1/10 vào cho Đức Chúa Trời thì Ngài sẽ mở các cửa sổ trên trời và đổ phước xuống, đúng không ạ? 자, 예를 들어 보겠습니다. Để ví dụ như này ạ. 자, 여기 베트남도 주식 투자했어요. Này, 주식을 내가 투자한다 해보죠. giống như việc mà chúng ta chơi cổ phiếu, đúng không? Chơi chứng khoán ạ. 떨어지는 주식에 투자하겠습니까? 계속 올라가는 주식에 투자하겠습니까? Mọi người sẽ đầu tư vào cái cổ phiếu mà nó đang rớt sàn hay là đang đi lên ạ. 왜 그런 거 물어보는지 이해가 안 되시죠? Mọi người chắc là không hiểu vì sao thầy đã hỏi câu hỏi như này, đúng không ạ? 놀라운 거는 하나님의 주식은요 계속 올라가요. Cái điều đáng ngạc nhiên đây đấy là cổ phiếu của Đức Chúa Trời sẽ liên tục đi lên ạ. 다시 여쭤보겠습니다. 어디다 투자하시겠습니까? Thầy xin phép hỏi lại là mọi người sẽ đầu tư vào cổ phiếu nào ạ? 바로 이것이 말라기 3장 10절의 말씀이에요. Đó chính là cái nội dung được ghi chép trong sách Malachi đoạn 3 câu 10 ạ. 내가 가지고 있는 주식은 계속 올라가기 때문에 나한테 투자하면 너희는 큰 복을 받는다는 것이죠. Giống như việc mà các con đầu tư vào cổ phiếu của Đức Chúa Trời là cổ phiếu mà luôn luôn đi lên thì là các con hãy đầu tư vào ta ạ. 이것이 바로 하나님의 법칙입니다. Đây chính là quy luật của Đức Chúa Trời ạ. 하나님은요, 그리고 우리에게도 이렇게 말씀하십니다. Và Đức Chúa Trời thì cũng đã phán 전도서 chúng ta như này 11장. ạ. Sách Truyền đạo đoạn 11 ạ. 전도서 11장 Sách Truyền đạo đoạn 11 ạ. (1절부터) 보겠습니다. Chúng ta cùng nhìn vào câu 1 ạ. 전도서 11장 1절 Sách Truyền đạo đoạn 11 câu 1 ạ. 1절만 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc câu 1 ạ. 너는 hãy 내 dẹp bánh của 식물을 con 물 trên mặt 위에 nước, 던지라. vì sau nhiều 여러 ngày 날 con sẽ 후에 tìm lại 도로 được. 찾으리라. 자, 내 식물이란 것은요. Cái việc mà giải bánh trên mặt nước ạ. 베트남 성경이 뭘로 돼 있어요? 그 수면에서 그 빵 프로랑 아, 먹는 거. 네, 빵. 알았어요. 자, 여기 식물은 뭐냐면요. 생존에 필수적인 걸 말하는 거예요. Ở đây thì trong kinh thánh á, tiếng Hàn thì là sức mui là thực vật ạ. 우리가 Thì là- 먹고 입는 그 모든 것들을 말하는 거죠. nghĩa là nói về tất cả những cái thứ mà con người chúng ta ăn ạ. 근데 그것을 물 위에 던지라고 합니다. Mà bảo rằng là hãy ném nó trên mặt nước ạ. 이 Rải 물은 trên mặt nước 뭘까요? ạ. Mặt nước ở đây chỉ về cái gì ạ? 바로 말씀에 던지라는 거예요. Đó chính là việc hãy ném vào trong, thả vào trong lời của Chúa. 자, 어떻게 내가 가지고 있는 이 생필품을 말씀에 던질 수 있을까요? Xem phim phúc. 생필품이 생활에 필요한 모든 것들. Làm thế nào để chúng ta có thể giải những cái nhu cầu cần thiết của chúng ta trên mặt nước được ạ? 그것은 바로 복음이 전해지는 곳에 내 것을 투자하는 것을 말하는 겁니다. Đó chính là cái việc chỉ về hãy 야, 내 것. khi mà ở nơi mà có truyền giao tin lành và lời của Chúa thì chúng ta hãy đầu tư vào những cái đó ạ. 됐어요? Chị hỏi vâng, quên mất bị lỗi lỗi. 제가 주어를 자꾸 딴 자, 그렇기 때문에 이 일을 이제 하나님께서 이렇게 말씀하십니다. Và cái việc này thì Đức Chúa Trời đã nói như này ạ. 3절을 한번 볼까요? Ở trong câu 3 ạ. 3절, 4절 Câu 3 câu 4 ạ. 제가 읽겠습니다. Thầy xin phép đọc ạ. 구름에 비가 가득하면 땅에 쏟아지며 나무가 나무로나 북으로나 쓰러지면 그 쓰러진 곳에 그냥 있으리라.
풍세를 살펴보는 자는 파종하지 아니할 것이요 구름을 바라보는 자는 거두지 아니하리라. 자, 이게 무슨 말씀이냐면요. Trong câu 3 và câu 4, cái lời này mang theo ý nghĩa như nào ạ? 야, 너희가 자연을 보면서도 이렇게 하지 않느냐. Các con nhìn vào tự nhiên như thế này mà tại sao lại không làm ạ? 비구름이 오면 어떻게? 우리는 빨래를 걷죠. Khi mà chúng ta giặt quần áo, khi mà nhìn thấy mây thì sao ạ? 그죠? 그리고 우리가 그 나무가 쓰러질 때 보면은 그게 왜 쓰러졌는지 바로 바람 때문에 쓰러진 것을 우리가 알 수 있습니다. Và khi mà cây ngã thì chúng ta có thể biết được rằng là bởi vì gió nên là nó mới ngã. 이와 같이 자연의 법칙도 우리가 다 아는데 어떻게 하나님의 말씀의 그 자연의 법칙보다 더 크지 않겠냐라는 뜻이에요. Việc này chỉ về việc là khi mà nhìn thấy các quy luật của tự nhiên nó xảy ra như vậy và những cái việc tiếp theo mà nó xảy ra, khi mà nhìn thấy những cái đó thì chúng ta biết rồi thì tại sao cái quy luật của Đức Chúa Trời là cái quy luật còn lớn lao hơn mà chúng ta lại không nhận ra. 왜냐하면 하나님은 그 자연을 다스리시는 분이잖아요. Bởi vì sao? Bởi vì Đức Chúa Trời là đấng cai trị muôn vàn vạn vật này. 그러니까 우리는 자연을 보고도 아, 이것이 자연에 이루어진 것이구나 그런 걸 압니다. Và khi mà nhìn vào tự nhiên thì chúng ta biết rằng là bởi vì có như thế này thì nó sẽ như thế này ạ. 근데 이 자연 위에 있는 게 바로 하나님의 말씀이거든요. Nhưng mà cái đấng mà ở trên muôn vàn vạn vật này đó chính là lời của Đức Chúa Trời ạ. 근데 우리가 이 말씀에 투자하면은 Và chúng ta mà đầu tư vào lời của Đức Chúa Trời thì sao ạ? 복을 받는다는 건 사실일까요, 거짓일까요? Thì việc mà chúng ta nhận được phước là cái điều sự thật hay là giả dối ạ? 그러니까 그것이 참 진리라는 거예요. Và điều đó chính là chân lý ạ. 다시 본문으로 가겠습니다. Chúng ta cùng về lại sách Philip đoạn 4 ạ. 17절 Câu 17 ạ. 빌립보서 4장 17절입니다. Sách Philip đoạn 4 câu 17 ạ. 내가 선물을 구함이 아니요 오직 너희에게 유익하게 하도록 과실이 번성하기를 구함이라. 그대로 읽어주세요. 17절을 그대로 Này, 읽어주세요. ấy không phải tôi cầu mong quà biếu nhưng cầu mong kết quả thêm vào thành tích của anh em ạ. 자, 이것은 사도 바울도 동일하게 말씀하시죠? Sứ đồ Phaolô thì là thống ý khác ấy. 동일하게 똑같이. Sứ đồ Phaolô đã nói nhất quán với nhau đúng không ạ? 즉 방금 우리가 읽었던 전도서 말씀처럼 이 사도 바울도 과실로 즉 자연의 법칙으로 말씀하고 계십니다. Ở đây thì giống như sách truyền đạo mà chúng ta vừa đọc thì ở đây thì sứ đồ Phaolô đã nói rằng là không phải là mình muốn nhận quà biếu nhưng mà cầu mong kết quả thêm vào thành tích của anh em ạ. 즉 열매가 맺혀지는 것처럼 하나님께서는 우리에게 반드시 복을 주신다는 거죠. Giống như việc mà khi mà chúng ta trải bánh của mình ra khi mà chúng ta quên mất. Khi mà chúng ta sinh trái thì chúng ta có thể là đón nhận được thành tích và ân phước của Chúa đúng không ạ? 제대로. 다시 할까요? 됐어요? 자, 그러기 때문에 이제 뭐라고 하냐? 18절 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng nhìn vào câu 18 ạ. 18절 같이 읽겠습니다. Câu 18 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 내게는 모든 것이 있고 풍부하니라. 에바브로 디도편에 너희의 준 것을 받음으로 내가 풍족하니 이는 받으실 만한 향기로운 제물이요 하나님을 기쁘시게 한 것이라. 자, 결국은 뭐냐면요. 사도 바울은 자신은 다 풍부하다고 말씀하고 계세요. Ở đây thì là sứ đồ Phaolô đã có đầy đủ và dư dật và cũng đã nhận được đầy đủ quà tặng ạ. 내가 지금 이 풍부하다는 것은 이 육신의 풍부가 아닙니다. Cái sự đầy đủ và dư dật ở đây không phải là sự đầy đủ và dư dật về mặt thể xác đâu ạ. 내가 지금은 감옥에 있기 때문에 엄청 가난하지만 Mặc dù hiện tại thân thể này của tôi đang ở trong ngục, mặc dù đang rất là thiếu thốn, 그런 나를 도와준 빌립보 성도들 nhưng những tín hữu ở Philip là những người mà đã giúp đỡ tôi ạ. 그 빌립보 성도들이 나를 도와준 걸 감사하는 것이 아닙니다. Không phải bởi vì là nhận được quà biếu từ các tín hữu ở Thánh Philip nên là cảm ơn đâu ạ. 이것은 무슨 말이냐면 Cái này mang theo ý nghĩa như nào ạ? 사도 바울을 도와주면 하나님께서 기뻐하시거든요. Nghĩa là khi mà các tín hữu ở Thánh Philip giúp đỡ sứ đồ Phaolô thì Đức Chúa Trời nhìn vào thì Ngài cảm thấy vui lòng đúng không ạ? 그 기뻐하는 일을 빌립보 성도들이 했기 때문에 그것이 기쁘다는 겁니다. Nghĩa là ông cảm thấy vui lòng về hình ảnh mà các tín hữu ở Thánh Philip được Đức Chúa Trời công nhận và vui lòng ạ. 즉 누구를 도와줘서 기쁜 것이 아니라 하나님의 일에 동참하기 때문에 기쁘다는 거예요. Không phải là bởi vì nhận được sự giúp đỡ của người khác nên ông vui mà là bởi vì ông vui vì những người đó đã cùng đồng hành vào công việc của Chúa.
그래서 사도 바울은 그것을 갖고 감사하다고 하신 겁니다. Vì thế nên sứ đồ Phaolô mới nói rằng là cảm tạ những công việc này ạ. 자, 그렇다면 우리도 생각해 보죠. Và chúng ta cùng thử suy nghĩ ạ. 교회를 위해서 함께 하는 것이 얼마나 큰 일인지를 사도 바울은 말씀하시는 거예요. Sứ đồ Phaolô thì đã nói rằng là cái việc mà chúng ta cùng nhau đồng hành giúp đỡ, cùng nhau tham dự vào công việc của hội thánh ạ. 그 큰 일 가운데 그 큰 일 가운데 하나는 바로 우리의 가지고 있는 것을 하나님께 드리는 것입니다. Cái việc mà có thể đồng hành vào trong công việc của hội thánh đó chính là mang những cái của bản thân của mình đi ạ và dâng lên cho Chúa. 자, 그러면 이제 한 가지 생각해 보겠습니다. Và chúng ta cùng thử suy nghĩ thêm một nội dung nữa. 교회는 좋은 것들로 있어야 될까요? 아니면 안 좋은 것들로 있어야 될까요? Ở trong hội thánh thì là phải có những cái thứ tốt hay là phải có những thứ không tốt ạ? 교회는요, 좋은 것들로 채워져야 돼요. Ở trong hội thánh thì chúng ta phải đắp đầy dẫy vào bằng những cái tốt, đúng không ạ? 자, 이것은 무슨 말이냐면요. Cái điều này nó mang theo ý nghĩa. 교회는요, 우리 형제자매들의 신앙생활을 잘하기 위해서 모인 곳입니다. Hội thánh là cái nơi để giúp đỡ cho các anh chị em có thể thực hiện đời sống đức tin của mình được trở nên tốt hơn ạ. 그러면 성도들은 그 가운데 건강해야겠죠? Vì thế nên là đối với các anh chị em đây thì phải có một sức khỏe tốt, đúng không ạ? 그러면 그 건강을 위해서도 음식을 어떤 걸로 해야 될까요? Vậy thì để cho các anh chị em có được một cái sức khỏe tốt thì là phải chuẩn bị thức ăn như thế nào ạ? 라면을 먹어야 될까요? Phải ăn mì tôm ạ? 아니면 좋은 밥으로 맛있는 음식을 같이 먹어야 될까요? Hay là nấu những cái thức ăn ngon sạch sẽ để cho các anh chị em ăn ạ? 큰일입니다. 저 오늘 저녁에 라면 끓이기로 했는데 Tôi mà nói như này chắc là buổi tối các anh chị em nấu mì tôm cho tôi ăn ạ. 청년들이 라면 끓여달라 해서 Bởi vì buổi tối này thì nhóm thanh niên muốn ăn mì tôm ạ, và ăn mì tôm ạ. 저도 좋은 걸로 살까? Tôi nên mua thức ăn ngon cho mọi người rồi. 그런데요, 제가 말씀드리고 싶은 건 이거예요. 우리가 하는 모든 일들이 하나님께 영광이죠. Chúng ta làm tất cả mọi sự vì vinh quang của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 그런데 자칫하면 가성비만 따질 수 있다는 거예요. 가성비만. 가성비는 싸고 어떻게 하면 실속 있는 거. Nhưng mà chúng ta lại mong muốn là làm thế nào để có thể mua được những cái thứ mà ngon bổ rẻ ạ. 제가 말씀드리는 건 비싼 걸 사자는 게 아닙니다. Những cái lời trước mà thầy nói là không phải mong muốn mọi người là mua những cái thứ đắt tiền ạ, 우리의 건강을 위해서, mà là bởi vì sức khỏe của chúng ta ạ. 주님의 일을 열심히 하기 위해서 Để cho chúng ta có thể chăm chỉ trong công việc của Chúa. 좋은 것으로 함께 하자는 거예요. Thế nên là chúng ta hãy làm những cái thứ tốt đẹp vì nhau ạ. 이것을 자칫하면 돈을 아끼는 데만 우리가 집중할 수 있다는 거예요. 잘못하면은 돈을 아끼는 데만 집중할 수 있다. Nếu như là cái việc này mà được hiểu theo một cái ý nghĩ hơi sai lệch ạ, thì là nó có thể là nói rằng là chúng ta hãy tiết kiệm tiền một cách là không đúng đắn ạ. 자, 저는 이거 오해를 받을까봐 솔직히 걱정이 됩니다. Thầy cũng sợ rằng mọi người hiểu nhầm ạ, nên là thầy sẽ chia sẻ kỹ hơn ạ. 그래서 목회자한테 잘해주라는 뜻으로 받아들이는 게 아닐까. 목회자한테 더 잘하라고 하는 것으로 오해할까봐 걱정된다. 목회자, 목사. Thầy sợ rằng mọi người sẽ hiểu nhầm là sẽ phải đối xử tốt với mục sư ạ. Nên là thầy muốn giải thích kỹ càng hơn ạ. 됐습니까? 예. 저는 그런 뜻이 아니에요. Ý của thầy không phải là như vậy ạ. 저는 어차피 교회에서 돈 받습니다. Đằng nào đi nữa thì là thầy cũng nhận được sự chi viện từ hội thánh. 그런 뜻이 아니라 정말 우리 교회를 위해서 좋은 것을 투자해서 하나님께 더 열심히 살자는 뜻입니다. Nghĩa là thầy mong muốn rằng là chúng ta hãy đầu tư những cái thứ tốt đẹp của bản thân mình đến ở trong hội thánh ạ, vì hội thánh ạ. 그래야 우리 교회가 더욱더 성장할 수 있어요. Phải như vậy thì hội thánh của chúng ta mới càng phát triển hơn nữa. 지금 우리가 그 일을 하고 있죠? Và bây giờ chúng ta đang đi làm, đúng không ạ? 하나님은 그 일 가운데 우리와 함께 하십니다. Và trong cái công việc ở nơi làm việc của chúng ta thì Đức Chúa Trời cũng đang đồng hành cùng ạ. 출애굽기 26장입니다. Chúng ta cùng mở sách Xuất Ai Cập Ký ạ, 출애굽기 26장. đoạn 26 ạ. 출애굽기 26장. Sách Xuất Ai Cập Ký đoạn 26 ạ. 2절, 3절. Câu 2, câu 3 ạ. 제가 26장이 아닌데? 제가 지금 착각했나 보죠. 잠시만요. 제가 출애굽기 26장이라고 말씀드렸죠. 여기가 아닌데.
잠시만요. 죄송합니다. Xin lỗi mọi người, thầy sẽ tìm lại sách Kinh Thánh ạ. 저도 헷갈렸네요. 여기가 아닌데. 시간이 없으니까 그냥 말씀으로 드리겠습니다. Vì không có thời gian nên là thầy xin chia sẻ luôn ạ. 모세가 이제 하나님 앞에 그 성막에 제물을 드리려고 그 형제자매들 이스라엘 민족에게 얘기를 합니다. Lúc này thì là nói về việc mà Môi-se đang sống ở trong lều tạm ạ. 자, 그때 많은 사람들이 하나님께 제물을 드려요. Và lúc này có rất là nhiều người đã mang theo những cái lễ vật đến để dâng lên cho Chúa. 자, 그런데 너무 많으니까 Bởi vì lúc đó là có quá nhiều mọi người đã mang đến quá nhiều 이제 thứ. 그만 가지고 오라고 얘기합니다. Nên là lúc này Môi-se đã bảo với mọi người rằng là thôi đừng có mang đến nữa, dừng. 찾았습니다. 출애굽기 23장입니다. Xuất Ai Cập ký đoạn 23 ạ. 출애굽기 23장 Xuất Ai Cập ký đoạn 23 ạ. 14절. Câu 14 ạ. 너는 매년 3차 내게 절기를 지킬지라. 제가 15절까지 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc lại hết câu 15 ạ. 다시 14절, 15절 다시 읽겠습니다. Câu 14, câu 15 thầy sẽ đọc ạ. 너는 매년 3차 내게 절기를 지킬지니라. 너는 무교병의 절기를 지키라. 내가 내게 명한 대로 아비벌의 정한 때 7일 동안 무교병을 먹을지니 이는 그달에 네가 애굽에서 나왔습니다. 빈손으로 내게 보이지 말지니라. 자, 어떻게 오라고 하셔요? Đức Chúa Trời ở đây đã bảo rằng là phải đến với Chúa trước tư thế như nào ạ? 하나님께 가져올 것을 가지고 오라 하죠. Chúa đã bảo rằng là không 그리고 ai 이제 được 그 đi tay không 일을 đến trước mặt Chúa. 예, 그리고 그 일을 하게 됩니다. 자, 그런데요. 이거 몇 절이 있지? 갑자기 제가 잊어버려가지고. 제가 나중에 찾으면 다시 말씀을 드릴게요. 갑자기 찾았습니다. 36장입니다. 죄송합니다. Ở trong đoạn 36 ạ, chúng ta cùng mở sách Xuất Ai Cập ký đoạn 36 ạ. 출애굽기 36장. 제가 26장으로 착각을 했습니다. 36장입니다. 죄송합니다. Thầy chị nãy thầy nhầm mất sang đoạn 26 ạ. 자, 2절부터 제가 보겠습니다. Ý chưa? 36장 2절. Câu 2 thầy sẽ đọc ạ. 2절부터 제가 3절까지 읽겠습니다. Từ câu 2 đến câu 3 thì thầy sẽ đọc ạ. 모세가 부살렐과 오홀리압과 및 마음이 지혜로운 사람 곧 그 마음에 여호와께로 지혜를 얻고 와서 그 일을 하려고 마음에 원하는 모든 자를 부르매 그들이 이스라엘 자손의 성소의 모든 것을 만들기 위하여 가지고 온 예물을 모세에게 받는지라. 그러나 백성이 아침마다 자원하는 예물을 연하여 가지고 오는 거로 했죠. 자, 지금 백성들이 그 성막을 짓기 위해서 제물을 가지고 왔어요. Lúc này ạ thì toàn dân đều mang theo những lễ vật đến để phục vụ công việc xây dựng đền thánh ạ. 근데 언제 가지고 왔다고 말씀하고 있습니까? Nhưng mà ở đây thì Chúa bảo rằng là hãy mang đến vào lúc nào ạ? 아침이죠. Vào lúc sáng đúng không 자, 이 아침이라는 건 어떨까요? ạ? Vào buổi sáng thì sẽ như nào ạ? 전날 저녁부터요. 이 제물을 가지고 오려고 생각을 했다는 거예요. Nghĩa là phải chuẩn bị trước, suy nghĩ rằng là sáng mai mình sẽ mang gì đến đúng không ạ? 해 뜨자마자 가지고 가려고. Nghĩa là ngay lúc mà mặt trời mọc ạ thì phải mang đến luôn ạ. 자, 그런데 그런 사람들이 너무 많은 거예요. Nhưng mà bởi vì những cái người mà mang lễ vật đến thì rất là nhiều ạ. 이제 너무 넘쳐납니다. Nên là nó đầy tràn luôn ạ. 그래서 이제 그 모세에게 고만 갖고 오게 해달라고 말을 합니다. Nên là lúc này Môi-se đã bảo mọi người rằng là nên dừng cái công việc mà mang những cái lễ vật này đến ạ. 4절부터 5절까지 제가 Từ 읽겠습니다. câu 4 đến câu 5 thầy sẽ đọc ạ. 성소의 모든 일을 하는 지혜로운 자들이 각기 하는 일을 정지하고 와서 모세에게 구하여 가로되 백성이 너무 많이 가져오므로 여호와의 명하신 일에 쓰기에 남음이 있나이다. 자, 지금 쓰기에 남도록 너무 많이 가져왔습니다라고 말하고 있습니다. Ở đây thì là dân chúng đem đến quá mức cần thiết so với công việc mà Đức Chúa Trời mà Đức Giê-hô-va đã truyền phán là phải làm ạ. 자, 6절은 같이 읽겠습니다. Câu 6 chúng ta cùng nhau đọc ạ. 모세가 Vì 명을 vậy, 내리매 Môi-se phải ra 그들의 lệnh cho 진중에 họ loan vào khắp 공포하여 trại 가로되 vâng, xin 물론 mọi người 남녀하고 nam cũng như 성소에 nữ 드릴 예물을 đừng 다시 xâm thêm 만들지 gì trong 말라 việc xây dựng 하며 đền thánh nữa. 백성이 가져오기를 정지하니. 자, 이게 무슨 말일까요? Điều này mang lại ý nghĩa như nào ạ? 드릴 수 있을 때 드려야 돼요. Nghĩa là 드릴 수 있을 때. khi mà chúng ta có thể dâng được lên cho Chúa thì phải dâng ạ. 만약에 어떤 사람은 오후에 가지고 왔습니다. Giả sử như là có ai đó mà mang đến vào buổi chiều thì sao ạ? 근데 아침까지 가져온 거 외에는 딱
이제 그만 갖고 오라고 금했어요. Nhưng mà ở đây thì chỉ có khi mà mang buổi sáng, bởi vì nhiều như vậy nên là họ đã bảo rằng hãy dừng cái công việc mà dâng những cái lễ vật này lên, đúng không ạ? 그러면 오후에 가지고 온 사람은 하나님께 못 드리게 되죠? Vậy thì những ai mà dâng lễ vật lên vào buổi chiều thì là sẽ không thể nào mà dâng được lên, đúng không ạ? 우리가 드릴 수 있을 때 드려야 됩니다. Nghĩa là lúc mà chúng ta có thể dâng lên được thì chúng ta phải dâng vào lúc đó ạ. 이게 기회예요. Đó chính là cơ hội, thời điểm ạ. 우리가 하다 보면은 그 생각에 언제 드릴까 이렇게 잴 때가 있어요. Và trong suy nghĩ của chúng ta thì cũng có thỉnh thoảng có những cái suy nghĩ là nên dâng lên cho Chúa lúc nào bây giờ. 그래서 제가 말씀드립니다. 마음 있을 때 즉시 행하는 게 아주 좋아요. Thế nên là có điều này mà thầy muốn nói cho mọi người biết rằng là ngay khi mà mình có tấm lòng muốn dâng lên cho Chúa thì ngay lúc đấy chúng ta phải dâng lên ạ. 그것이 바로 이 이스라엘 백성들이 아침마다 제물을 가져온 거하고 똑같은 겁니다. Nó giống hệt như cái việc mà dân Israel đã dâng lên vào buổi sáng đó. 다시 본문으로 가겠습니다. Chúng ta cùng mở lại sách Philip đoạn 4 ạ. 제가 이제 마무리하도록 하겠습니다. Thầy sẽ có một vài lời cuối ạ. 자, 17절입니다. Ở trong câu 17 ạ. 17절, 18절 Câu 17, câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng nhau đọc ạ. 내가 ấy không 선물을 phải 구함이 tôi cầu mong quả 아니요 biếu, 오직 nhưng cầu 너희에게 mong kết quả 유익하도록 thêm vào thành 확실히 tích của anh em. 번성하기를 Tôi đã 구함이라 có đầy đủ và 내게는 đang 모든 dư 것이 dật. 있고 Tôi đã nhận 또 đầy đủ 풍부한지라 và phải nghe 에바브로 từ 편에 Epaphroditus 너희의 준 như một lễ 것을 vật 받음으로 tặng thơm, 내가 một sinh tế 풍족하니 được Đức Chúa Trời 이는 thu 받으실 nhận 만한 và được làm. 향기로운 제물이요 하나님을 기쁘시게 한 것이라. 자, 결국은 뭡니까? 이 사도 바울은 자신에게 준 것이 기쁨이 아니라 너희가 하나님에 참여하는 것이 기쁨이라고 말하는 거예요. Cuối cùng ở đây là gì ạ? Đó là sứ đồ Phaolô đã không vui mừng bởi vì mình đã nhận được đầy dẫy quà tặng từ mọi người, và Đức Chúa Trời và sứ đồ Phaolô vui mừng bởi vì là mọi tín hữu đã cùng tham dự vào công việc của Đức Chúa Trời và Ngài đã đẹp lòng ạ. 그리고 그것을 할 수 있을 때 하라고 말씀하십니다. Và Chúa cũng đã bảo rằng là hãy khi mà có thể làm được thì hãy làm ạ. 그리고 그 하나님의 일을 한 사람은요, 하나님께서 반드시 선으로 갚아주세요. Và những người nào mà làm công việc Đức Chúa Trời thì nhất định Ngài sẽ báo trả bằng việc thiện ạ. 19절을 또 같이 Câu 읽겠습니다. 19 chúng ta cũng cùng nhau đọc ạ. 나의 하나님이 그리스도 예수 안에서 영광 가운데 그 풍성한 대로 너희 모든 쓸 것을 채우시리라. 어떻게 하신다고요? Chúa đã bảo như thế nào ạ? 채워주신대요. Ngài sẽ cung ứng mọi nhu cầu của anh em ạ. 이것을 반드시 경험하셨으면 좋겠어요. Thầy mong muốn rằng nhất định mọi người phải được trải nghiệm qua sự giúp đỡ này ạ. 이거는 경험하지 못하면요, 이해를 못합니다. Nếu như mà không được trải nghiệm qua cái sự cung ứng của Đức Chúa Trời này thì sẽ không hiểu được đâu ạ. 하나님께 드리면요, 하나님께서 반드시 그것을 다시 갚아주세요. Nghĩa là khi mà mình dâng lên cho Chúa thì nhất định Ngài sẽ báo trả lại cho chúng ta ạ. 그것을 경험한 사람은요, 더 많은 것을 하나님께 또 투자합니다. Và những cái người nào mà đã càng được trải nghiệm cái sự giúp đỡ này của Chúa rồi ạ thì sẽ càng đầu tư vào Chúa hơn nữa. 그리고 하나님은요, 그렇게 투자하는 사람에게 더 많은 것들로 채워주세요. Và đối với những người nào mà càng đầu tư vào Chúa nhiều như vậy thì Chúa sẽ càng đổ đầy lại cho người đó ạ. 그것이 바로 하나님께서 우리에게 말씀하시는 일체의 비결입니다. Đó chính là cái bí quyết mà Đức Chúa Trời muốn nói cho chúng ta ạ. 자, 그래서 오늘까지 이 빌립보서 전체를 한번 함께 생각해 봤습니다. Đến ngày hôm nay thì chúng ta đã cùng nhau suy nghĩ toàn bộ sách Philip rồi ạ. 자, 우리가 신앙생활하는 건 결코 쉽지 않죠? Rốt cuộc thì là cái việc mà thực hiện đời sống đức tin không phải là việc dễ dàng gì, đúng không ạ? 그리고 우리가 가진 것도 많지 않습니다. Và những cái mà chúng ta đang mang thì là cũng không nhiều đâu ạ. 하나님은 우리에게 많고 적음을 말씀하시는 게 아니에요. Không phải mà Chúa bảo chúng ta rằng có nhiều thì hãy tiết kiệm, 하나님은 우리의 마음을 원하시는 겁니다. mà Chúa muốn ở đây là Chúa muốn tấm lòng của chúng ta ạ. 그래서 우리가 우리의 마음을 어떻게 드릴까 정말 다시 한번 생각해 보시는 귀한 시간이 됐으면 좋겠습니다. Và thầy mong rằng đây sẽ là thời gian quý giá để mọi người có thể suy nghĩ lại xem là mình có thể làm như nào lên cho Chúa, dâng như nào lên ạ. 한 주간 수고하셨습니다. Một tuần vừa qua thì các anh chị em đã vất vả rồi ạ. 기도하고 마치겠습니다. Thầy sẽ cầu nguyện để kết thúc ạ. 사랑의 하나님 감사합니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha yêu thương của chúng con. 오늘 말씀을 통해 또 일체의 비결을 배웠습니다. Ngày hôm nay thông qua lời của Chúa thì chúng con đã học được về bí quyết của Ngài. 우리가 하나님께 드리는 것이 얼마나 큰 은혜인지를 말씀을 통해 교훈 얻었습니다. Hôm nay thông qua bài giảng về sự dâng lên cho Chúa, chúng con đã nhận được một bài học. 여기 머리 숙인 우리 형제자매님들 주님 안에서 그 일체의 비결을 배울 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài hãy dẫn dắt để cho các anh chị em ở trong chúng con có thể được học, Ngài có thể ban vào đầu các anh chị em của chúng con cái bí quyết của Ngài. 이제 다음 주부터 새로운 교회당에서 함께하게 됩니다. Và bắt đầu từ tuần sau thì chúng con sẽ chuyển qua nhà hội thánh mới.
주님께서 그 모든 일에 은혜 위에 은혜로 더해 주시기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng Ngài đổ đầy dẫy ân huệ của Ngài thông qua công việc này. 그리고 우리 교회를 섬기는 모든 성도님들에게 주님의 축복이 함께하기를 원합니다. Và chúng con mong muốn rằng đối với những anh chị em mà đang phục vụ Ngài thì nguyện xin Ngài hãy ban đầy dẫy sự ơn phước cho các anh chị em đó. 더 많은 기도로 우리 형제 자매들이 한 마음으로 이루어질 수 있도록 역사하여 주시옵소서. Và nguyện xin Ngài hãy làm công việc của Ngài để cho tất cả chúng con đều có thể cùng một tâm trí, cùng một tấm lòng và có thể phục vụ Ngài. 모든 것 감사하며 언제나 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드립니다. Ở trong mọi sự chúng con đều cảm tạ ơn Ngài và chúng con thành kính cầu nguyện trong danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 네, 수고하셨습니다. Cảm ơn mọi người ạ.